Các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào cái phần gọi là chỉnh sửa hay là gọi là chỉnh màu cho ảnh. Các bạn nhìn đi, cách chỉnh màu cho ảnh như sau. Thì cái công việc của chúng ta đầu tiên là chúng ta sẽ có một cái container và chúng ta có một cái ổ E và chúng ta chọn vào Photoshop. Thì chúng ta sẽ kéo xuống một chút xíu. Okay. Thì chúng ta sẽ bắt gặp từ cái phiên bản đầu tiên, đó là chúng ta sẽ chỉnh ảnh đây ạ. Đây là một trong những cái tấm ảnh mà chúng ta sẽ bắt gặp ở rất là nhiều thể loại ở các cửa hàng về chụp ảnh. Nó là một cái ảnh đen trắng nhưng bởi mất sắc độ. Thì nhiệm vụ của chúng ta trước khi mà chúng ta làm về màu sắc cho bất cứ tấm ảnh nào thì chúng ta phải cân bằng được cái màu sắc đó. Thì để muốn cân bằng màu sắc đó thì hôm nay chúng ta sẽ đi vào cái công cụ như sau, đó là chọn vào Image, chúng ta chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào từ đây cho đến đây, tất cả những giá trị này đều gọi là chỉnh sáng tối cho tấm ảnh. Các bạn ghi đi, chỉnh sáng tối cho tấm ảnh như sau. Có những cái cách chúng ta chỉnh ảnh rất là đơn giản, chỉ có khoảng 2-3 lệnh thôi thì chúng ta đã có một cái ảnh. Nhưng mà muốn chỉnh sâu sắc và chỉnh cho đẹp hơn thì chúng ta phải thích cái điểm chỗ ảnh chỗ đó, ở góc này nó phải đậm hơn hay nhạt hơn, chỗ góc độ này nó phải xanh hơn hay tím hơn, thì lúc ấy chúng ta sẽ tương tác vào từng khu vực theo ý đồ của các bạn thì nó sẽ tốt hơn. Chả có cái ông nào mà chỉ dùng lệnh phát là ảnh nó đẹp hết, không có đâu. Em muốn sâu sắc, có những cái ảnh nó có chiều sâu khác nhau thì chúng ta phải chỉnh theo từng điểm trên ảnh đó thì mới ngon được. Thì lúc này từ đây cho đến đây là chỉnh sáng tối cho tấm ảnh. Thì ở đây nó có hai cái công cụ rất là đặc thù, đó là Ctrl M và Ctrl N. Các bạn nhìn thấy chưa? Tất nhiên hôm nay tôi sẽ vào cái giá trị đầu tiên là chúng ta làm quen với Á hậu. Á hậu chính là Ctrl L, Hoa hậu chính là Ctrl M. Đấy thì ok, chúng ta sẽ chọn vào Ctrl L nha, các bạn nhìn chưa? Thì trong một tấm ảnh nó sẽ có những cái phần như sau cho các bạn, là như tôi đã chia sẻ, đó là sắc độ. Cái sắc độ nó sẽ có sắc độ đậm, sắc độ trung gian và sắc độ sáng. Thì các bạn nhớ rằng là trong một tấm ảnh, cái điểm sáng của chúng ta chỉ có một thôi, điểm tối của chúng ta chỉ có một thôi, còn lại toàn bộ là màu ghi, sắc độ trung gian hết. Và ghi của chúng ta chia là ghi đậm hay là ghi nhạt. Chúng ta đã học về cách hòa trộn, đó là overlay và softlight rồi, đúng không ạ? Trong cái bảng mà layer của chúng ta thì đấy là chúng ta đã hiểu. Thì trong cái bảng này người ta cũng có một cái giá trị đấy cho các bạn, đó là người ta sẽ có một cái điểm màu, đó là điểm này, có điểm tối, đây là điểm trung gian và đây là điểm sáng nha. Nó có 3 điểm rất là rõ ràng. Và cái biểu đồ chúng ta thể hiện ở đây, nó đang thể hiện rằng là cái vị trí của điểm tối của chúng ta đang bị mất. Nhìn điểm tối chúng ta bị mất chưa? Ok, nó chỉ thể hiện từ đây, đây là cái điểm màu sáng tại đây. Vậy có nghĩa là điểm tối từ đây đây là chúng ta bị mất. Điểm trung gian thì thể hiện được, nhưng mà điểm sáng cũng bị mất luôn. Vậy chúng ta đang thiếu điểm sáng và điểm tối. Thì chúng ta chỉ cần cầm cái điểm tối đó kéo về vị trí bên tay trái. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Ok, đến đúng vị trí này nhá. Sau đó bạn cầm điểm sáng nữa, bạn sẽ đẩy bên này điểm. Thì ngay lập tức chúng ta sẽ ấn vào trước và sau, chúng ta đã có một tấm ảnh. Các bạn nhìn đây là một tấm ảnh. Chúng ta đang đi từ một cái ảnh mờ trở thành một cái ảnh rõ hơn. Ctrl Z lại cho bạn xem nha, nhìn nó mờ chưa? Ctrl Z lại. Đấy thì đấy là một trong những cách mà chúng ta làm chất lượng ảnh nó tốt lên. Nhưng không phải cái nào cũng dùng này. Tôi có một cái ảnh rất đẹp rồi, có đầy đủ sắc độ rồi thì tôi không chỉnh gì nữa. Các bạn nhớ Ctrl chúng ta sẽ chọn một cảnh khác cho nó vui. Đây tôi sẽ kéo xuống một tí và tôi chọn vào đây, tôi chọn một cái ảnh. Đây là một cái ảnh đầy đủ sắc độ. Dễ là sao? Khi tôi chọn vào Image, tôi chọn vào đây và tôi chọn vào Ctrl N thì các bạn có thấy là điểm sáng, điểm tối, điểm trung gian nó đều có mà. Nó không bị thiếu mà. Vậy chúng ta cũng không thể chỉnh được cái này. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok. Vậy thì đầu tiên tôi đã dạy cho các bạn về cái cách chỉnh, tôi nói lại nhá. Tôi ấn vào F12 để quay trở lại ảnh gốc ban đầu. Các bạn ghi đi F12 để quay trở lại cái ảnh gốc ban đầu cho chúng ta. Tất nhiên các bạn chịu khó một tí là nhìn trên màn hình là màu sắc nó cũng không được
thích lắm bởi vì nó mờ mờ. Các bạn nhìn thấy không, cái mờ mờ mà nên tưởng tượng nhá, học Photoshop phải tưởng tượng, tôi chỉnh màu phải tưởng tượng này, không biết màu ra sao đó. Thì trong quá trình khi mà làm như này thì cái phần chỉnh màu nó sẽ phục vụ cho những cái vấn đề như sau, là khi bạn làm bố cục đẹp rồi, bạn thiết kế đẹp rồi, bạn hãy chỉnh cho cái ảnh nó tử tế một tí, thì cái thiết kế của em sẽ lên được khoảng ít nhất khoảng 2 độ. Các bạn hiểu cái này không ạ? Phần thứ hai, sau khi tôi đã nói cho bạn xem, nó sẽ phục vụ trong cái mảng thứ hai, đó là về náp ảnh, ảnh viện áo cưới, chụp kỷ yếu các kiểu, thì người ta chính là phần này đấy ạ. Chúng ta phải nhớ rằng là có những cái bạn đi chụp ảnh rất là đẹp, nhưng phần hậu kỳ bạn lại không làm. Có nghĩa là sau khi làm xong rồi cho một đội làm hậu kỳ, thì nó sẽ có một cái ngành riêng, đó là chuyên gia làm hậu kỳ cho chính ảnh đấy. Có những người chụp tận ở Hà Nội này, xong rồi gửi toàn bộ vào thành phố Hồ Chí Minh để dân thành phố Hồ Chí Minh chỉnh lại và vứt toàn bộ cái ảnh em mang ra ngoài này. Tôi có học viên trong đó mà, và bạn mới làm chuyên gia hậu kỳ, nhưng bạn lại không phải chụp ảnh, bạn làm chuyên chỉnh, làm cực kỳ phê luôn, ảnh rất là đẹp. Nào các bạn nhìn này, trước khi để chúng ta chỉnh được cái cân bằng sáng tối cho tấm ảnh, thì việc đầu tiên là chúng ta phải ấn vào Ctrl G, được chưa? Ctrl G để tôi tạo ra một cái lớp ảnh mới và tôi chỉnh trên cái lớp ảnh mới đó thì không ảnh hưởng đến ảnh gốc. Và phần thứ hai, tôi có sự so sánh khi tôi bật layer, đúng không ạ? Ảnh trên là ảnh chỉnh mà, ảnh dưới là ảnh không chỉnh mà, đúng không? Thì như tôi lại nhắc lại cho bạn một lần nữa là tôi chọn vào image, tôi chọn vào adjustment và tôi chọn vào biểu tượng đó là Ctrl L. Ctrl L là chỉnh sáng tối đấy ạ. Và trong đây, ở đây tôi có nhận xét như sau, là gồm có 3 điểm. Điểm thứ nhất là điểm đậm, điểm thứ hai là điểm trung gian, và điểm thứ ba là điểm sáng. Và chúng ta nhìn nhận với giá trị là biểu đồ, chúng ta nhớ chỉ đây, biểu đồ của tấm ảnh nó chỉ chạy từ đây đến đây thôi. Có nghĩa là đang chạy từ giá trị về ghi này, nhìn chưa? Nó đang thiếu đậm và đang thiếu sáng, thì chúng ta chỉ cần kéo cái màu đậm này, cái chốt màu đậm này kéo nuôi xuống một tí, và chốt màu sáng kéo nuôi xuống một tí. Ok. Và trong này chúng ta đã có một tấm ảnh, đó là ảnh trước và sau, nó như này, trước sau, trước sau. Tất nhiên cái việc mà sau này chúng ta còn xóa những này và phục chế mắt mũi mồm nữa thì đấy là câu chuyện về sau. Còn hiện tại bây giờ chúng ta đã chỉnh được cân bằng sáng tối cho một tấm ảnh, đó là đen trắng. Xong phần này chưa? Ok, sau khi làm xong phần này, tôi sẽ chuyển sang phần thứ hai với một tấm ảnh màu. Chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng như sau. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Ở trong phần Ctrl O, tôi sẽ lấy một cái hình ảnh đặc thù. Cái này có niên đại rơi tầm khoảng 7 năm, gắn bó với mình cũng 7 năm rồi. Đó, thì các bạn có nhìn thấy một cái tấm ảnh này chưa? Chúng ta sẽ cũng tương tự như vậy. Chúng ta muốn chỉnh được cái ảnh này, chúng ta xem, em nhìn này, ảnh ấy bị mờ tí, nhìn mờ không ạ? Nhưng tôi cũng khuyên cho các bạn một câu rằng là có những cái tấm ảnh hiện tại bây giờ thanh niên đang chơi trò là làm hơi bị mờ mờ, hơi ám xanh một tí. Đấy là một trò phong cách chơi ảnh đấy, mờ và hơi ám xanh cũng là một phong cách. Và lúc này tôi chọn vào image và tôi chọn vào biểu tượng adjustment và tôi chọn vào Ctrl L. Thì ở đây các bạn có nhìn thấy chỗ này không ạ? Ở chỗ này thì tôi cũng phân tích là chỗ này đang thiếu đậm từ đây đến đây, và từ sáng từ đây đến đây đang thiếu sáng. Vậy thì để muốn chỉnh được thì chúng ta chỉ việc làm sao cầm cái miếng đậm đấy, chúng ta kéo về vị trí nào màu đậm, và cầm cái miếng sáng này kéo lên ở vị trí sáng. Và lúc này chúng ta ấn vào trước sau, trước mờ sau, trước sau, em nhìn không ạ? Vậy thì sau khi chỉnh xong thì cái ảnh của chúng ta đã đẹp hơn rất là nhiều rồi và sắc nét. Nhưng đây là một trong những cái cách người ta gọi là chỉnh theo kiểu miến liền. Bởi vì sao? Thực ra một tấm ảnh chúng ta gồm có 3 kênh màu. Kênh màu thứ nhất là kênh màu red, kênh màu thứ hai là kênh màu green, kênh màu thứ ba là kênh màu blue. Nó gồm có 3 kênh màu. Mà chúng ta vừa rồi chỉnh màu thì có phải chúng ta gộp cả 3 này và chúng ta kéo không ạ? Có nghĩa là chúng ta không chỉnh theo từng kênh mà là chỉnh cả 3 một cái luôn, thì nó nhanh nhưng mà nó sẽ không được đẹp và trung thực giống như chúng ta chỉnh qua giá trị là 3 kênh rồi. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, vậy thì chúng ta sẽ chỉnh qua 3 kênh như sau. Nào, trước khi làm điều đó thì chúng ta sẽ có một cái bài so sánh. So sánh cái gì? Chúng ta sẽ nhân bản cái ảnh này, cái layer, cái file này làm hai để chúng ta chỉnh, một bên là miến liền và một bên là chỉnh theo cái cách mà chúng ta đang chọn. Thì chúng ta sẽ chọn vào image, chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào duplicate, nhân cái ảnh này làm hai. Các bạn ấn nhân bản làm hai cho tôi. Tất cả những cái việc chỉnh ảnh này tôi khuyên các bạn một câu rằng sau này các bạn sẽ phục vụ cho vấn đề về thiết kế. Hãy quay trở lại phần bản thiết kế của bạn đưa ảnh sang ảnh mờ, chỉnh cho sắc nét cho tôi, cân bằng sáng cho tôi, thì có phải ảnh cũng đẹp hơn không ạ?
Đấy là mục đích đầu tiên là phục vụ cái cũ. Còn mục đích thứ hai đó là dành cho việc mà chỉnh ảnh cưới, ảnh Việt áo cưới các kiểu. Thì hiện tại bây giờ cái gì mà chúng ta kiếm được nhiều tiền thì chúng ta cứ thế mà chúng ta đi thôi. Có nhiều người rất là đam mê máy ảnh, họ đam mê xong họ chụp rất tốt rồi, sau đó họ chỉ việc làm gì ạ? Đi chỉnh ảnh, học chỉnh ảnh ngon là chết rồi. Em bảo nha, máy thì chúng ta chụp với nhau nhưng về tại sao màu làm đẹp thế, tại sao nó làm long lanh thế? Bởi vì làm sao nó làm hậu kỳ quá tốt rồi. Mà hậu kỳ tốt như thế em cứ dám đảm bảo rằng em chỉ cần gửi cho khách hàng chết luôn. Thôi em đi chụp cho tôi cái, nhưng đâu biết rằng người ta về người ta cũng chỉnh rất là nhiều. Đấy. Ok, tôi bây giờ chọn vào đây, tôi sẽ có hai cái tab và hai cái tab này giống hệt nhau. Các bạn nhìn hai tab giống hệt nhau chưa? Thì lúc này tôi sẽ chọn vào Windows và tôi chọn vào biểu tượng là giao diện của hai cửa sổ hai bên cạnh nhau. Tôi sẽ có hai cái ảnh này. Thì cảnh số 1 tôi sẽ chọn vào Image. Tôi chọn vào biểu tượng là Ctrl N. Chỉnh đây là chỉnh theo miến liền. Tôi cầm cái màu đậm kéo về vị trí màu đậm. Tôi cầm màu sáng kéo về vị trí màu sáng và tôi ấn OK. Thì lúc này tôi đã có cái ảnh này đã khá là sắc nét so với ảnh này rồi. Các bạn nhìn nhá. Bức ảnh thứ hai tôi sẽ chỉnh theo cách như sau. Tôi chọn lấy Image, tôi chọn vào Ctrl N tiếp lần thứ hai. Thì lúc này tôi chỉnh theo từng kênh. Tôi kéo xuống kênh đầu tiên là kênh Red, là kênh màu đỏ. Em nhìn thấy thiếu chưa? Tôi sẽ kéo từ màu đỏ vị trí đậm kéo về vị trí màu đậm. Ok, màu sáng tôi kéo vị trí màu sáng. Không hoàn thành chưa? Sau khi làm xong tôi chuyển sang kênh thứ hai là kênh Green. Tôi chỉnh từng kênh nhá, kênh là xanh lá cây. Tôi sẽ kéo từ đây xuống đến đây. Tôi chỉnh từ đây cho đến đây. Thế là tôi đã chỉnh xong kênh xanh lá cây. Sau đó tôi chỉ chỉnh cuối cùng là kênh màu xanh đậm. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi chọn vào đây. Thì các bạn sẽ thấy một điều xảy ra là hai cái giá trị này cũng khác nhau. Em nhìn không? Cỏ này nó giá trị nó thực tế hơn và nó đẹp hơn rất là nhiều và nó thật hơn rất là nhiều so với phiên bản cỏ bên này. Đấy thì trong quá trình khi mà các bạn chỉnh cái cân bằng sáng tối trong tấm ảnh, có nghĩa là trước khi bạn blend màu, bạn muốn làm nó nuột nà hay làm mặt trơn hay cái gì đó thì bạn hãy chỉnh cho tôi cân bằng sáng tối trước. Tất cả mọi thứ sắc độ ngon rồi bạn hãy chỉnh màu thì sau này mới OK được. Em hiểu phần này chưa? Ok, vậy thì thường thường người ta sẽ chỉnh theo cách thức đó là gì? Từng kênh. Xong chưa? Lúc này tôi sẽ mở rộng ra một tí xíu là tôi sẽ chỉnh cho các bạn xem một cái file ảnh. Cái này hơi khó nhìn tí nhưng mà thôi chịu khó vậy. Tôi chả biết thế nào. Như thế này tôi sẽ tắt bỏ cái này nhá. Ok, tôi sẽ chọn một cái file. Tôi sẽ kéo xuống, tôi chọn cái file này. Đây là một cái file mà ảnh các bạn có thể kiếm được trên mạng, nó rất là sắc nét. Và hôm nay chúng ta sẽ vận dụng cái bài cũ của chúng ta, đó là cách hòa trộn. Cách hòa trộn là gì? F7. Ở đây các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng là chúng ta hòa trộn đúng không ạ? Thì lúc này các bạn nhìn nhá. Tôi sẽ lập ra một layer mới thì đây chính là cái cách hòa trộn mà hôm trước tôi đã chia sẻ cho các bạn nha. Bạn nhìn này chưa? Để muốn làm cho một tấm ảnh có giá trị sắc nét thì người ta sẽ không bao giờ chơi trò như sau. Đó là có nhiều người như này, Ctrl Z. Nhìn Ctrl Z chưa? Và dùng hòa trộn đó là Spotlight hoặc là Overlay. Đó. Nhìn chưa? Đấy, có nghĩa là có nhiều người là chỉ cần nhân bản thì phát là tăng độ tương phản, là cái overlay nó là giá trị lọc ghi. Có nghĩa là cái màu ghi của bạn nó sẽ làm sao? Nó sẽ bị lọc đi, nó chỉ giữ lại cái màu đậm hơn, màu sáng hơn nên ra mặt sáng một độ. Và màu đậm hơn một độ nên chính vậy nó sẽ làm được một cái ảnh như này đúng không ạ? Thì bây giờ tôi cũng sẽ đưa cho các bạn sự chia sẻ rất là đơn giản như này thôi, tôi sẽ bỏ cái này đi. Đây là một trong những kiểu xảo mà chúng ta dùng nhá. Nào chúng ta cũng chọn vào Image và chúng ta chọn vào Duplicate là tạo ra hai phiên bản giống hệt nhau. Và một cái tôi sẽ chỉnh theo đó là Overlay. Overlay là giá trị là tương phản cho chính cái ảnh đó. Đấy, thì bình thường có rất nhiều người là hay dùng theo cách đó. Thì hôm nay tôi sẽ phá cách từng tí, tôi sẽ làm cho bạn xem. Đây cũng là một trong những cái cách mà chúng ta chỉnh màu cho nó sắc nét, nó đẹp hơn. Nếu em sắc nét đẹp lên một lần nữa thì em chỉ cần chỉnh qua đó là Camera Raw thì sẽ cực kỳ khủng khiếp này. Nha nào, lúc này tôi sẽ chọn vào Filter, tôi sẽ chọn vào đây. Tôi chọn vào giá trị là giao diện giữa hai màn hình. Tôi có hai cái màn hình rồi tôi tắt bỏ đi ạ. Tôi sẽ kéo này vào giữa. Các bạn nhìn này chưa? Thì cái giá trị đầu tiên này tôi sẽ ấn vào Ctrl Z và tôi chỉ cần dùng một giá trị hòa trộn đó là gì? Overlay. Các bạn có thấy cái này nét hơn cái này không? Nét hơn chưa? Và cái vấn đề là nét được bao nhiêu độ và hơn bao nhiêu độ đấy là tùy thuộc vào giá trị các bạn chọn vào Fill hoặc là chọn vào Opacity. Có nghĩa là nếu mà bạn muốn cho nó nét vừa thôi, bởi vì nét quá thì cái da mặt của chúng ta nó sẽ bị phơi sáng.
nó bị sáng quá và nó mất khối nên người ta sẽ không chọn. Các bạn hiểu cái nào không? Ok, vậy thì bên này tôi sẽ chơi một trò như sau. Tôi cũng ấn vào Ctrl G. Nào, Ctrl G. Tôi cũng ấn vào Ctrl G một lần thứ hai. Tôi có hai cái giá trị về ảnh. Thì lúc này tôi sẽ tắt bỏ cái ảnh này lên phía. Tôi đang làm bên này nhá. Còn bên này xong rồi đấy. Ok. Thì cái ảnh đầu tiên tôi sẽ chơi trò là tôi làm sáng ảnh. Đó, em nhìn thấy đây là sáng bên kia chưa? Đúng không? Ok, thì cái ảnh phía trên tôi sẽ chọn vào đúng cái ảnh gốc ban đầu. Thì cái này tôi sẽ làm cho tối ảnh. Làm tối ảnh là gì? Làm multi. Multi là chế độ làm cho ảnh nó tối đi, đúng không ạ? Vậy thì một cái sáng, một cái tối, hai cái đấy trộn lại với nhau thì nó sẽ tạo ra một giá trị tương phản tốt hơn hẳn so với bên này, giữ lại được cả khối rồi em ạ. Đấy là một trong những cái giá trị chúng ta trộn cả hai này với nhau. Ok, em nhìn ra cái này vẫn có đường nét vào mặt này, còn cái này nó bị phơi sáng này. Đấy thì thường tôi hay chọn ra phương pháp số 2 bên này. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok nhá. Thì các bạn biết là tôi phải trộn hai cái này, đúng không? Một cái là làm cho sáng ảnh, một cái làm cho tối ảnh, và hai cái tôi trộn lại với nhau thì nó sẽ tạo ra độ tương phản này rất là tốt. Em nhìn ra cái này thì trông bây giờ cái này rất bắt mắt bởi vì là lên trên màn hình này, còn nếu mà trên màn hình của tôi thì cái này nó khác hoàn toàn. Các bạn nhé, tí nữa không các bạn cứ xem và làm trên máy của các bạn là các bạn sẽ thấy điều đó. Ok, vậy thì sau khi làm xong thì bây giờ tôi sẽ tiếp tục nâng cao cái này lên một tí nữa. Đó là chúng ta sẽ chơi một trò như sau. Nào các bạn nhìn này, ở đây tôi sẽ tắt bỏ cái ảnh lớp ảnh trên là multi đi, tôi lấy một lớp ảnh sáng và tôi sẽ phủ lên cho nó một cái ảnh cảm giác mùa thu. Tại sao phải là mùa thu như vậy thì bây giờ tôi sẽ lập ra một layer mới cho các bạn nhá. Mùa thu thì nó hơi vàng vàng một tí, mà vàng vàng một tí thì tôi sẽ lập ra một cái biểu tượng. Tất cả những cái biểu tượng khi bạn chọn vào đây, bạn chọn vào Adjustment và bạn chọn cho tôi một cái giá trị về chỉnh sáng. Đây, ở đây tôi chọn vào cái này. Các bạn nhìn thấy tất cả những cái này chưa? Thì thường tôi sẽ không dùng bên này, bởi vì cái này là áp dụng trực tiếp trên gì? Trên tấm ảnh của em. Em muốn quay trở lại để điều chỉnh thông số thì em không điều chỉnh được. Em hiểu cái này chưa ạ? Và tất cả những cái đấy tôi đều sử dụng qua cái biểu tượng. Đó là gì? Các bạn có nhìn thấy biểu tượng này không ạ? Cái này giống hệt. Có nhìn giống hệt không ạ? Nhưng cái này nó rất hay, một cái nó tự tạo ra một layer mới. Em nếu thông số của em không đúng, em vào điều chỉnh lại. Và em có thể mang cái thông số này đi áp dụng cho một cái ảnh mới của em được. Ví dụ em làm cho thằng ảnh xong, em mang cả thông số này em ốp cho thằng ảnh số 2 thì thằng ảnh số 2 nó sẽ giống hệt như vậy. Và nó cực kỳ có ý nghĩa cho những đối tượng nào đi chụp ảnh theo hàng loạt. Ví dụ bạn chụp ngoài trời cùng một cô đấy thì có phải mang về thì tất cả hiệu ứng và không gian thời gian giống nhau. Vậy thì tôi ốp chỉ cần một hiệu ứng cho nhiều người là xong. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, tôi thử nhá. Ví dụ như các bạn ấn vào Ctrl N như này nhá, nhìn thấy chưa? Thì các bạn có thấy là tôi đẩy sáng nhà không ạ? Đây Ctrl N đây. Nhưng sau khi tôi tắt đi cho các bạn xem thì các bạn có thấy là tự tạo ra một cái biểu tượng chỉnh sáng tối ở chỗ này không ạ? Cái này nếu chúng ta ưng chúng ta giữ lại, còn không ưng thì chúng ta ấn vào thùng rác vứt đi, vứt luôn cái này đi ạ. Em thấy đúng chưa? Em hiểu cái cách làm việc chưa? Thì bình thường tôi hay chọn qua biểu tượng là mặt nạ trên layer. Đây chính là cái này. Bạn muốn chỉnh sang tối vào cái này hết, đúng không ạ? Xong phần này chưa đã. Và chúng ta thống nhất là chúng ta dùng qua cái này nhá. Nếu mà sáng không đầy đủ thì chúng ta có thể chỉnh lại trong đây luôn. Đấy, nó hay chỗ. Và lại có sinh ra một cái mặt nạ nữa cho các bạn. Đây, tôi sẽ lấy ví dụ cho nó cụ thể nào. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng như này nhá. Tôi tắt bỏ cái này đi. Đây F7. Tôi sẽ nói tạm qua cái này trước đã. Bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là nếu tôi chọn vào Image, tôi chọn vào Adjustment và tôi chọn vào Ctrl L như này đúng không? Tôi sẽ chỉnh cái này sáng lên tí, đúng không? Ấn OK. Bây giờ sau khi chỉnh sáng xong mới nhìn nhận lại và ui cái này sáng quá, bây giờ tôi muốn chỉnh tối đi. Thì bây giờ làm gì còn thông số để em chỉnh lại đâu. Nó ăn trực tiếp vào cái ảnh mà. Em hiểu cái này không ạ? Nên thường tôi không bao giờ dùng cái kiểu này mà tôi sẽ dùng như sau. Đó là tôi cũng chỉnh sáng tối như thế tôi chọn vào cái ảnh. Nhìn bảng Adjustment trên layer này thì tôi chọn vào Level, được chưa? Và sau khi tôi chọn Level thì đây có phải là chính là cái bảng căn chỉnh đúng không ạ? Ok, tôi sẽ chỉnh sáng tối nhờ tí, được chưa? Tắt bỏ này. Sau khi làm xong bảo thế hơi sáng đúng không? Thích đú vào thì lại quay trở về lại kéo tối đi. Đấy, có nghĩa là cái này nó lại không ảnh hưởng đến ảnh gốc, nó sẽ tự tạo ra một layer của em. Thậm chí em nhìn này, tôi sẽ cho nó tối thu cho em xem. Em thấy tối thu chưa? Tối chưa đã?
Thì em nhớ một điều rằng trong cái biểu tượng cái chúng ta chỉnh sáng tối này cũng có một cái phần hay hơn hẳn so với cái phần mà chúng ta chỉnh trực tiếp, đó là nó tạo ra cái mặt nạ bên cạnh. Mà cái mặt nạ như này thì chúng ta lại sử dụng được cái công cụ bút bê của chúng ta. Vậy thì các bạn muốn quay trở lại gốc ban đầu thì có phải bạn xóa thủng cái này đi thì có phải nhìn thấy cái mặt dưới của cô gái này không ạ? Vậy xóa thủng bằng lệnh gì ạ? Bút màu gì ạ? Ok, B. Và lúc này chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta chỉ cần chọn một cái biểu tượng như sau. Tôi sẽ chọn màu đen và tôi sẽ xoa nó qua, nhìn này, T100 nhé, xoa qua. Em có thấy là ảnh trở về ảnh gốc ban đầu không ạ? Ok, xoa qua đâu sẽ anh như thế. Ok, nhảy được chưa? Nhưng có nhiều người rất khôn sau khi tôi xoa nhảy thì đến bên cạnh tôi có xoa không? Tỷ lệ 100% á. Ok, tôi sẽ giảm đi 50% được không ạ? Xoa nhảy thì mất dần thôi. Ok, mất dần, được chưa? Sau đó ra ngoài nữa thì tôi sẽ lại thấp dung tin nữa, bắt đầu tôi ra ngoài. Đấy, dần dần thôi. Đấy, thì ít nhất thì các bạn sẽ thấy rằng là tôi đã có được cái điều mà tôi muốn. Ok, các bạn nhìn chưa? Vậy thì đấy cũng là một cái cách người ta chỉnh ảnh theo cách mà của tôi. Và thường thường tôi sẽ chỉnh màu sắc là qua toàn bộ bảng layer bên này, chứ không bao giờ chọn bên này. Cái bên này để chỉ cho chúng ta hiểu về vấn đề là chúng ta chỉnh sáng tối ra sao thôi. Còn bình thường tôi sẽ chỉnh qua hệ thống này. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok nha. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ vào cái bài vừa rồi tôi vừa chỉnh cho các bạn, đó là gì? Đây. Bài này chúng ta sẽ kiểm tra lại cái kiến thức cũ. Đây ạ. Bạn nhìn nhá. Tôi ấn vào Ctrl G là một cái, tôi ấn vào Ctrl G tôi có hai cái giá trị Ctrl G. Ctrl G đầu tiên tôi sẽ tắt mắt đi và Ctrl G thứ hai tôi sẽ làm cho ảnh nó sáng lên. Tôi đã chỉ cho các bạn cái này rồi. Từ lighten chuyển xuống đây chính là làm cho sáng ảnh. Sáng ảnh thì có phải nó sẽ nọc, tối nó có đi không ạ? Chính xác chưa? Và cái giá trị đầu tiên là cái giá trị được gọi là đặc trưng cho đối tượng này, làm sáng ảnh. Em nhìn thấy sáng ảnh chưa? Và cũng tương tự như vậy, tôi bật cái giá trị này lên thì tôi sẽ làm multi là giá trị lọc gì? Ok, vậy thì nó sẽ làm tối ảnh thì chính là cái này. Multi chính là giá trị trộn với màu của đối tượng ảnh gốc để làm cho đậm màu hơn và giữ lại được nguyên giá trị, thì các bạn sẽ thấy nó đậm hơn. Vậy thì với hai cái giá trị này trộn với nhau thì nó tốt hơn hẳn so với giá trị đó là các bạn làm chọn layer phát, chọn vào biểu tượng là overlay. Overlay sẽ không bao giờ đẹp bằng cái này được. Nếu không tin thì em xem so sánh mà xem. Cách này khi làm lên nhá, ảnh độ tương phản rất tốt mà lại còn giữ được cái khối. Có nghĩa là khi em tăng sáng thì cái phần sáng của em ấy hay bị cháy sáng qua nó mất khối, thì tôi phải dùng cái chiêu thức này. Nhìn không ạ? Ok, bây giờ chúng ta tiếp theo này. Lúc này chúng ta sẽ vận dụng. Đây là cái hình ảnh đầu tiên. Thì tôi sẽ làm một cái giá trị mùa thu bằng cách tôi sẽ chọn vào biểu tượng là tạo ra một cái kênh màu. Thì tôi chọn vào solid, cho một cái phủ màu lên. Và cái phủ màu này thì tôi sẽ chọn một cái màu gần xanh. Em nhìn thấy cái màu gần xanh á, xanh đậm không ạ? Ở đây tôi chọn là màu xanh đậm nhá. Nhìn trên kia hơi khó nhìn tí. Đây là màu xanh đậm. Và sau khi tôi ấn OK xong thì tôi sẽ dùng một biểu tượng hòa trộn. Trong phần hòa trộn này tôi sẽ chọn vào giá trị là tương phản màu sắc, có nghĩa là đối nghịch màu sắc. Đó là chính là cái bảng công cụ từ đây cho đến đây chính là đối nghịch màu sắc đây. Đối nghịch là gì? Thì bây giờ cứ làm cái này cho vui nhá. Bạn có thấy đối nghịch thì chúng ta dùng công cụ Ctrl Y không ạ? Đen thì trắng, trắng là đen đúng không ạ? Thử nhá. Ok, không để bảo là em không biết cái này Ctrl Y này. Và sau khi mà chúng ta ấn vào Ctrl Y ngắn cái này nhá. Đây, tôi sẽ phủ cái này lên cho bạn xem. Lập ra một layer mới, đổ một cái màu xanh như vừa rồi, đổ màu lên đây. Bạn nhìn thấy màu này chưa? Màu xanh đậm chưa? Nếu tôi dùng Ctrl Y ngắn thì bạn có thấy cái màu đối nghịch với cái màu xanh đậm đấy, nó chính là màu hơi vàng không ạ? Em phải hiểu rằng đây là tôi đang nói là dùng. Tại sao tôi lại nói cái màu đối nghịch đấy cho các bạn? Bởi vì chính là chúng ta đang dùng cái chế độ hòa trộn, đó là từ đây cho đến đây. Chính là giá trị người ta tạo ra giá trị đối nghịch về màu. Có nghĩa em dùng màu xanh đậm thì nó sẽ phủ lên cái bề mặt của cái ảnh đó một cái lớp màu vàng nhẹ để người ta có cảm giác mùa thu. Em hiểu cái phần đối nghịch chưa? Vậy thì để muốn biết rằng cái màu chúng ta phủ lên nó là màu xanh hay màu đỏ hay là màu vàng thì chúng ta phải vẽ lên màu nước trước đã và dùng Ctrl Y ngắn. Các bạn hiểu cái Ctrl Y ngắn chưa? Để chúng ta biết rằng nó là tông nóng hay tông lạnh, mùa thu hay là mùa xuân. Tí nữa tôi sẽ nói về bảng màu cho các bạn nhá. Ok, bạn hiểu về cái đối nghịch chưa đã?
Thì đây chính là giá trị để tạo ra sự đối nghịch giữa trộn giữa hai layer với nhau. Layer dưới tôi là cô gái và layer trên tôi chính là một cái màu xanh đậm. Và khi tôi dùng cái giá trị hòa trộn này thì bỗng nhiên cái hình của tôi sẽ hơi bị vàng lên một độ. Người ta làm ảnh mùa thu người ta sẽ làm theo cách đấy. Và các bạn nhớ một điều rằng cái này rất là quan trọng trong việc blend màu nhá. Ok. Rồi tiếp theo, bây giờ tôi ấn là Ctrl Z lại và tôi xóa bỏ cái này đi nhá, được chưa? Bạn hiểu về sự đối nghịch trước đã, rồi bây giờ chúng ta mới dùng màu. Nào, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn một biểu tượng màu. Tôi sẽ chọn một cái màu xanh đậm và nó có một cái ô cửa sổ nhảy. Cũng giống như này, tôi muốn là cái đấy là mùa thu nhưng mà gương mặt của tôi vẫn phải nóng. Gương mặt của tôi vẫn phải lạnh thì tôi sẽ dùng cái bút này, tôi tô vào đây cho nó thủng đi, được không ạ? Hiểu cái này chưa? Cái này có rất nhiều lợi thế nên tôi dùng nó. Nào, bây giờ tôi sẽ dùng hòa trộn đầu tiên. Các bạn nhìn cái này chưa? Đây là tạo ra sự đối nghịch về màu. Thì các bạn nhìn này, cái này nhìn nhá, trước này, tươi màu nhá, ấn vào đây màu hơi vàng vàng, hơi ngà vàng, nhìn nhá, trước sau này, trước nhá. Đó. Em nhìn thấy nhá, bầu trời phủ nước màu vàng, nhìn chưa? Rồi tiếp theo, sau khi vàng xong thì cái màu vàng cộng với màu xanh lá cây hoặc là cộng với cái màu xanh da trời, màu vàng cộng xanh da trời thì có phải nó sẽ ám xanh không nhá? Vàng nhá, để muốn tạo ra màu xanh lá cây thì người ta sẽ chọn là xanh da trời cộng với màu vàng thì thành xanh lá cây. Nhưng nếu mà cái màu xanh da trời của bạn mà thiên về màu xanh dương nhá thì nó sẽ tạo ra cái cảm giác này màu nó hơi úa một tí. Mùa thu tôi sẽ làm cho nó hơi úa tí. Vậy lúc này tôi sẽ lại tiếp theo một giá trị nữa, tôi tạo ra một cái màu và cái màu này tôi sẽ chọn là màu xanh này. Các bạn nhìn nào ạ? Vậy thì cái màu vàng này khi tôi chọn vào đây, bạn sẽ nhìn nha, tôi sẽ chọn giá trị đó là Softline là giá trị ám màu gì? Ám màu nhẹ. Và toàn bộ cái hệ thống của chúng ta sẽ có một cái màu phủ lên đó là hơi xanh một tí. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Nhìn này, trước sau này, nhìn chưa? Chỗ này em thấy ra. Và khi phủ xanh thì có phải những cái chỗ tối ấy, nó sẽ tối lên một độ không ạ? Và nó hơi xanh, nó thiên về xanh. Nhìn này, ok, nhìn chưa? Và tiếp theo một lần nữa thì người ta sẽ chọn một cái giá trị cuối cùng của chúng ta, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn một biểu tượng, đó là sổ xuống cái này. Tôi sẽ chọn tiếp theo một cái hình nữa. Tôi sẽ phủ lên cho nó một cái màu xanh nhạt nhất. Tôi có 3 sắc độ: xanh đậm, xanh nhạt hơn và xanh nhạt. Nhưng hòa trộn khác nhau nhá. Hòa trộn này là hòa trộn ám màu, người ta gọi là lọc ghi. Thì cái màu đậm sẽ đậm hơn một độ và nó ám cái màu xanh của tôi. Có nghĩa là em muốn là cái gốc tóc hoặc là tất cả những phần đậm của tôi ám cái màu xanh thì tôi sẽ dùng cái đó. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Rồi ok, bây giờ tôi sẽ chọn tiếp theo một lần nữa thì cái này tôi sẽ chọn vào màu xanh sáng. Xanh sáng này tôi sẽ chọn vào màu xanh như này. Các bạn nhìn xanh nhạt chưa? Và như tôi chia sẻ là trong 3 giá trị này người ta có một cái công cụ, đó là công cụ làm tối ảnh. Thì đây chính là giá trị multi, chính là làm tối ảnh đấy ạ. Vậy thì có phải cái màu ảnh nó sẽ bị đậm lên một độ không ạ? Chính xác chưa? Nhưng các bạn phải nhớ một điều rằng Color chính là giá trị đậm nhất, bởi vì là nó sẽ làm cho chính tất cả những cái màu đậm sẽ đậm lên một độ. Cái gì có chữ Color thì chắc chắn là sẽ lên như vậy. Và tôi sẽ chọn vào chữ Color Burn thì các bạn nhìn này, đây là sắc độ một tấm ảnh, nhìn nhá. Tôi sẽ cho bạn xem nhá, nhìn này, trước sau này. Em nhìn chưa? Thì cái cỏ chúng ta bắt đầu thấm lên rồi đấy ạ. Đấy, rồi. Sau khi làm xong bây giờ mới phủ một lớp multi lên trên. Em nhìn thấy con gì à? Nào, bây giờ xem ảnh trước và sau nhá. Ảnh trước của chúng ta nhảy giữ phím man, tích vào lớp ảnh gốc. Yeah, giữ phím man tích vào đây. Em nhìn chưa? Và sau khi mà chúng ta làm ảnh rồi thì cái ảnh của chúng ta khá là sắc nét và đậm màu đủ các thứ rồi, nhưng nó đang bị thiếu sáng thì người ta mới dùng đó là Ctrl N cho tổng quan toàn bộ tất cả những hệ thống mà layer của chúng ta vẫn đang dùng đấy ạ. Ok, tôi sẽ chọn lên trên cùng và tôi chọn vào biểu tượng. Các bạn có nhìn thấy biểu tượng đó là Ctrl L cho em ạ. Thì có phải nếu muốn tăng sáng thì có phải em cầm cái điểm này em tăng sáng như này không ạ? Có nhìn này không ạ? Ok, vậy thì tôi sẽ đẩy cái này lên sáng một tí, cái này đẩy sáng tí. Thì lúc này ảnh trước và sau chúng ta đã khác nhau hoàn toàn. Ok, thì đây gọi là cách chỉnh màu để cho có thể làm cho một tấm ảnh của bạn có thể sắc nét và tất cả những khoảng không và những khoảng tối của bạn sẽ tối thêm một độ. Các bạn nhìn này, đây là ảnh trước và sau. Bạn nhìn chưa? Nha, những chỗ này rất là lông, nhưng mà khi mà chúng ta chỉnh qua đây này, em nhìn chưa? Ảnh cô gái sẽ khác hoàn toàn. Chờ các bạn. Ở đây thì nó bé quá không thể nhìn được.
đây ạ. Chúng ta sẽ giữ phím An nhá, nhìn này, tích vào đây, em nhìn chưa nhá, sắc độ sẽ rất ăn nhau ở chỗ này này. Giữ phím An tiếp lần nữa, bạn tích vào đây, đây là ảnh chúng ta chỉnh rồi này, em nhìn chưa, nhìn trên đây nó khác hẳn so với trên đây ạ. Câu chuyện nó sẽ khác hẳn nếu tí nữa chúng ta làm theo từng bước của tôi. Ok, nhưng cái bài này liên quan đến cái việc mà chúng ta phải hiểu từ bài trước, đó là chỉnh màu và trộn ra sao thì mới ngon được ạ. Tôi đã giải thích về đảo ngược màu cho các bạn rồi, các bạn hiểu cái này chưa? Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến một phần thứ hai nữa, đó là về công thức màu. Các bạn ghi đi công thức màu. Nên là về tí tôi sẽ copy cho bạn cái ảnh này, bạn làm đúng thao tác này cho tôi cái. Chỉnh màu đẹp nhá. Sau đó thì về sau ấy, các bạn nhớ một điều rằng bạn làm cho ca sĩ, bạn làm cho ai đó người ta đều thích cả. Chứ chưa nói là sau này chúng ta trong cái filter của chúng ta nó có phần là làm nhòe, làm rõ, nó còn kinh nữa, làm mịn thì ảnh mới ngon rồi chứ. Tôi học là học gốc mà. Nào bây giờ chúng ta sẽ học như sau. Trước khi làm một cái tấm gì đó bạn, vừa rồi có một cái thao tác đó là gì? Chúng ta chọn một cái tấm ảnh và chúng ta chọn vào biểu tượng image và chúng ta chọn vào đây và chọn vào Ctrl L, thì chúng ta bảo là ok, chọn vào cái công cụ gì, red. Các bạn có thấy nó đang thiếu độ đậm không? Nhìn thiếu độ đậm chưa? Chúng ta cầm về, chúng ta kéo vào đây, ok. Chúng ta cầm về, kéo sáng này tí, ok. Kéo xuống nữa, chúng ta grim, chúng ta kéo vào đây và chúng ta kéo vào đây và chúng ta tiếp tục chọn vào đây, kéo vào đây. Được chưa? Có nhiều người cứ bảo kéo như thế cũng chả biết tại sao nó lại cứ xanh tím vàng đúng không? Thì bây giờ chúng ta mới phân tích bảng màu. Nào các bạn ghi đi phân tích bảng màu nhá, Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn vào D và chúng ta chọn vào desktop. Trong phần desktop thì tôi sẽ kéo xuống cho các bạn, đó là vòng màu. Hiểu không? Cái này rất quan trọng. Nếu là người về chỉnh sửa ảnh thì cái chắc chắn các bạn phải thuộc cho tôi cái này. Hồi xưa tôi đã không giấu gì các bạn là tôi đã phải cho cái này làm màn hình chờ đấy. Em biết màn hình chờ của điện thoại không? Mình không nhớ thì mình phải làm như thế chứ còn làm gì có đầu óc là ông nào bác học qua một lần nhớ ngay, có một thiên tài, đúng không? Hồi xưa tôi cũng dạy cho mấy tên giám đốc rồi đầu óc ông mới nảy số mà Khánh cứ dạy đi tôi hiểu mà, tôi rất hiểu luôn, nhưng mà khổ lắm. Có phải ngày nào ông chỉ là có mỗi công việc học tôi đâu, ông lại còn phải đi non kinh doanh, ông lại còn phải đi non khách hàng như nào đấy thì ông làm sao có thời gian. Ông bảo hôm đầu tiên ông bảo là ui hôm sau học đến buổi thứ hai bảo Khánh đi chậm lại tí bởi vì không nhớ bạn cũ nữa rồi. Nhưng mà thực ra bạn mới hiểu hết. Đó thì tôi nói cho bạn biết nha, này cái màu red này chính là đối nghịch với màu xanh. Cái đối nghịch có nghĩa là gì? Chúng ta sẽ chọn một biểu tượng vui thôi, lập ra một layer mới. Chúng ta sẽ chọn vào cái màu đó là màu đỏ. Chúng ta đổ một cái màu đỏ lên, đúng chưa? Đối nghịch của nó là chúng ta ấn Ctrl Y, đúng không em? Chính xác chưa? Nên vừa rồi tôi mới nói bạn là cái giá trị hòa trộn ở cấp độ 3, cấp độ 4 ấy, nó chính là tạo ra sự màu đối nghịch. Nhưng cái màu đối nghịch, có nhiều người bảo thế thầy ơi tại sao thầy không vẽ luôn cái màu đối ra, có phải thích không? Tại sao thầy không vẽ luôn cái màu đối ra mà tại sao thầy phải chọn một cái màu khác rồi khi hòa trộn nó để tạo ra màu đối nghịch? Bởi vì khi tạo đối nghịch đấy thì nó nhấn vào những điểm tối mà hòa trộn lên là áp vào trên toàn ảnh và nó sẽ áp vào những cái giá trị điểm tối điểm sáng của em, thì đấy mới là giá trị. Chứ còn em bảo là em ra dùng cái opacity thì câu chuyện nó khác hẳn nhá. Opacity sẽ bị mờ, pin nó sẽ bị mờ, nó không phải là cái giá trị em trộn giữa màu này và màu kia, giống chúng ta pha màu đây, em pha màu với nhau đây thì tôi ấn vào Ctrl Y ngắn thì bạn có nhìn thấy Ctrl Y ngắn chưa, thì từ đỏ thành xanh và từ xanh thành đỏ, đúng không ạ? Ấn vào Ctrl Y ngắn đấy. Có nhiều người không hiểu tại sao mà chúng ta cứ kéo lại đường xạ lên thì tự nhiên cái chỗ này cứ xanh, ở chỗ kia cứ đỏ, thì chúng ta không có hiểu. Thì bây giờ tôi mới giải thích cho bạn đây là sự đối nghịch đấy ạ. Hiểu cái đối nghịch rồi chưa? Ok, phần thứ hai, màu này đối nghịch màu này. Ok, màu này đối nghịch màu này. Vậy thì sau khi mà chúng ta phân tích được cái màu sắc đối nghịch đấy thì chúng ta mới có tác động vào trên cái ảnh của chúng ta. Vậy một tấm ảnh em đừng làm ra em bảo là cái da mặt tôi hơi tái. Ok, vậy thì tôi muốn làm cho nó hồng lên được không ạ? Thì hồng lên thì chắc chắn là bạn phải tác động vào xanh lá cây. Vậy tôi hỏi bạn, có phải là cái kênh màu vừa rồi nó có màu green không? Bạn muốn da mặt hồng hào đấy đúng không? Thì bạn phải giảm cái green đi để màu hồng nó tăng lên, đúng chưa? Hiểu chưa? Ok, bạn chụp vào hôm đấy vào mùa đông lạnh bút giá, môi thâm xì, da mặt tái mét, vậy chúng ta có thể làm cho hồng hào được không ạ?
vậy thì chúng ta mới hiểu. Ok, và chúng ta nhìn một tấm ảnh, ô ảnh này nhiều xanh lá cây quá, giảm xanh lá cây đi. Ảnh này nhiều màu xanh lá cây trời quá, giảm đi. Tôi nói thật cho bạn biết có rất nhiều tấm ảnh như thế, và chúng ta phải nhìn vào cái đó và chúng ta điều chỉnh được nó, bởi vì chúng ta hiểu về công thức về màu. Em hiểu cái công thức về màu này chưa? Rồi nhá, nhìn này. Vậy thì hai cái màu này đối nghịch với nhau cũng tương tự như cái này đối nghịch với cái này và tương tự nha. Nếu em ấn vào Ctrl Y thử xem cái này nhá, Ctrl Y này. Nó có phải đối nghịch này không ạ? Hiểu chưa? Ok. Rồi, bây giờ tôi sẽ chọn vào đây. Nhìn này, vậy tôi sẽ bỏ cái này đi. Tôi sẽ ấn vào biểu tượng image và tôi chọn vào đây và tôi chọn vào Ctrl L, đúng không ạ? Các bạn có thấy cái cảnh của cô gái nó bị lạnh quá không? Nó bị xanh. Bây giờ tôi muốn giảm xanh thì các bạn có đồng ý với tôi nó sẽ chọn vào kênh màu đỏ trước. Bạn muốn đỏ tăng thì xanh phải giảm. Đây ạ. Bây giờ tôi sẽ làm cho xanh trước nhá. Nhìn này, đây là màu đỏ này. Tôi đang chọn kênh màu đỏ này. Nếu tôi kéo từ màu đỏ sang bên này gọi là đỏ giảm thì xanh sẽ tăng. Các bạn nhìn nha, thử xem kéo này. Em thấy xanh nét không? Hiểu chưa? Vậy thì muốn ám xanh hay là muốn ám đỏ hay là muốn ám vàng là chúng ta phải hiểu cách chúng ta kéo nha. Có những cái tấm ảnh chúng ta đủ sắc độ nhưng tôi vẫn kéo theo cách của tôi. Tôi muốn rằng cái ảnh đấy phải là theo tông xanh, đúng không? Đặc biệt là người ta làm cho những cái poster cho ca sĩ, tôi muốn là nó phải lạnh, tôi muốn nó phải nóng. Tôi không cần đủ sắc độ. Thậm chí là các em không cần đủ sắc độ nhá, em chỉ cần chỉnh làm sao cho nó chất một tí là ngon rồi. Vậy thì cái việc nóng lạnh hay không là do tôi nhá, nhìn thấy chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi cũng tương tự như vậy, đây là màu xanh, nếu tôi kéo từ đây lên đây thì có phải là xanh giảm thì đỏ sẽ tăng không ạ? Nhìn này, cầm này kéo lên đây. Em yên tâm một điều rằng nó sẽ đỏ. Nhìn tôi kéo cỡ cho bạn xem. Nhìn đỏ chưa? Đỏ quạch chưa? Vậy thì bạn muốn ra mặt cô gái hồng hào chỉ cần làm mỗi thao tác này cho tôi thôi nhá. Người ta sẽ đối nghịch giữa không gian và hình thể. Có nghĩa là cái người thì mặt rất là hồng hào nhưng cảnh thì lại rất là lạnh lẽo. Bởi vì cô mới rất nhiều sức sống như vậy đấy ạ. Chúng ta có thể tương phản. Chúng ta có thể làm cho đồ ăn là rất là nóng nhưng bên ngoài thì rất là lạnh. Đấy là quy luật về tương phản, về chúng ta làm quảng cáo mà chúng ta cũng chưa dùng chữ mà chúng ta làm được điều đó rồi. Ok, tôi ấn vào Ctrl G, các bạn đồng ý tôi Ctrl G không ạ? Và sau khi Ctrl G xong thì tôi sẽ ấn vào Ctrl N trước và tôi sẽ kéo cái này lên trên, đúng không ạ? Thì các bạn có thấy là nó sẽ làm sao? Đây, nó sẽ ra mặt cô gái sẽ hồng hào như này đây. Chọn vào kênh màu đỏ và tôi đẩy như này. Ok, và tôi phóng to nhá, nhìn này. Lúc này các bạn có thấy là xung quanh cũng bị hơi đỏ không ạ? Là trước và sau, nhìn trước sau. Nhìn ra mặt này. Ok. Tất nhiên, nhìn trên đây nó hơi bị tái vì sao? Do màn hình. Và tất nhiên màn hình tôi nó sẽ khác hoàn toàn, đúng không ạ? Nhìn này, trước và sau. Vậy thì sau khi mà làm xong cái này, các bạn có đồng ý với tôi là có biểu tượng là mặt nạ màu đen không ạ? Không, mặt nạ màu đen chưa? Rồi ok, giữ phím Am, tích vào đây là mặt nạ màu đen thì có phải tối thui không ạ? Và bây giờ chúng ta chỉ vẽ cái gì ra? Ok, B. Chúng ta sẽ chọn cái này, màu này là màu gì? Màu trắng rồi chúng ta bôi qua cái mặt này thì có phải là opacity 100% như này thì chắc chắn là phát ăn ngay. Cho đầu bút cho nhỏ lại. Rồi ok, chúng ta vẽ vào đây. Nhìn chưa? Lúc này chúng ta sẽ tính vào đây. Đấy, nhiều lúc người ta chỉ chỉnh cái gương mặt cho nó hồng hào lên một tí thôi là đã tốt lắm. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Đây là một trong những cách gọi là chụp ảnh nhưng da mặt hay bị tái. Bạn có hay chụp bị răng bị tái không? Chúng ta phải chỉnh cho da mặt chúng ta hồng hào lên bằng cách như này đây ạ. Ok, vậy tôi sẽ chỉ cho bạn cách tiếp theo là cũng chỉnh da mặt hồng hào lên bằng cách nào nữa. Thì đây, các bạn nhìn vào đây là các bạn ghi đi cách chỉnh da mặt hồng hào. Chúng ta sẽ kiếm một cái cô gái có gương mặt vậy. Không biết là cái mặt chỗ nào đây, Ctrl O. Chúng ta sẽ kéo về ổ. Nói em có một bộ ảnh nhưng mà có đang trang bị của ấy thì là có các bạn không. Tôi phải dạy theo cách của tôi đã. Xong rồi tí nữa tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức mà chỉnh một phát là chỉnh được 1000 cái trong vòng ít phút thôi. Đồng ý không ạ? Nào, lúc này chúng ta sẽ chọn vào. Tại vì đã có rất nhiều học viên cũng muốn tôi là thầy chỉnh chuyên sâu về ảnh đi ạ. Thì chúng ta ngồi thỉnh thoảng chơi bời tí. Thì hôm nay tôi chỉnh khác đấy. Nếu ai là người đã theo dõi về cái cách chỉnh màu tôi thì hôm nay tôi chỉnh khác, không giống như mọi ngày.
Ok, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng như sau là tôi chọn vào mỹ phẩm. Được rồi, tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào mỹ phẩm. Trong phần mỹ phẩm thì chúng ta sẽ có những hình ảnh của cô gái. Xinh gái quá thì cũng không được. Ok, chỉnh cô này đi. Không được. Không, đen thì tính sau, chúng ta chưa cần đến mức độ đấy. Hôm nay mình chỉ chỉnh tại vì là do là đây là người ta chỉnh những cái gương mặt như mình chia sẻ, đó là gương mặt vẫn đẹp, vẫn trắng, nhưng nó bị trắng quá. Em bị trắng quá không? Và chụp thì vào mùa đông thì nó hay bị trắng bóc hết này, và nó mất khối. Em biết mất khối không? Có nghĩa là nó mất cái phần đậm của giá trị của em. Đó, thì bây giờ chúng ta phải làm thế nào? Đó, thì ở đây tôi sẽ chọn một cái hình tạm thời như thế này. Ok, tôi chọn cô này tạm vậy. Sau khi làm xong thì tôi sẽ phóng to cái hình ảnh này lên và tôi sẽ lập ra một layer mới. Nhìn nhá, layer mới chưa? Thì cái việc mà để tạo ra một cái layer màu thì tôi sẽ lấy cái từ một cái tông màu đó là y ngắn, và tôi chỉ vào cái da mặt cô gái, nhìn thấy chưa? Tôi sẽ chọn vào đây, nhìn này. Chúng ta chọn vào một cái, tạo ra một cái màu. Và cái màu này tôi rất là muốn là chọn đúng cái da mặt của cô gái. Bạn hiểu không? Ok, vậy tôi sẽ chọn nhá. Nhìn này. Việc đầu tiên thì em cứ chọn đã. Em cứ chọn một cái màu tạm thời đi đã. Và sau đó thì chúng ta sẽ làm một cái thao tác như sau là chúng ta sẽ cho cái ảnh này kéo xuống dưới. Kéo dưới để làm gì? Bắt đầu chọn da mặt là tích đúc vào đây. Thì em sẽ chọn được cái màu này, ví dụ tôi chọn vào màu này. Nhìn không ạ? Sau khi chọn được đúng màu rồi thì tôi bắt đầu lại cho lên trên. Em hiểu cái này chưa? Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ có một tiêu chí là chúng ta sẽ chọn vào multi. Em sẽ nhìn thấy multi chưa? Multi là giá trị người ta làm đậm màu, nhưng người ta sẽ tôn giá trị về khối cho em đây. Nếu người nào mà mất khối thì hãy dùng cái giá trị này cho tôi. Đúng không? Ok, nhìn nhá. Vậy trong trường hợp này tôi sẽ giảm cái cường độ này, opacity rơi tầm khoảng 18 đến 20. Thông số các bạn nhìn này, trước sau. Em nhìn thấy da mặt nó đậm chưa? Nó đậm hơn rồi, nhưng mà ở đây nó lại có một cái đặc biệt như sau là cái đậm của bạn không bao giờ được quyền ám vào khu vực sáng. Nó chỉ ám vào chỗ này thôi. Em hiểu không ạ? Cái mà tôi mong muốn là nó sẽ đậm màu lên toàn bộ cái gương mặt, nhưng lại không bao giờ được phép đó là ám vào cả cái phần sáng của cái tấm ảnh các bạn. Đấy là giá trị đây ạ. Và sau khi làm xong thì các bạn có nhìn thấy cái đây là cái mặt nạ không ạ? Thì mặt nạ đây gọi là mặt nạ màu gì? Mặt nạ màu trắng. Ok, vậy thì tôi ấn vào Ctrl Y ngắn thì có phải trở thành mặt nạ đen không? Mặt nạ đen thì có phải là chúng ta chỉ cần dùng cái công cụ bút B của chúng ta và chúng ta tô một cái màu trắng lên đây, nhưng với opacity thì có phải tôi sẽ tô cái phần màu nhá, là tôi sẽ cho cái nhỏ này tí, cái tôi tô nhảy đúng không? Em nhìn này, đấy, thậm chí em biết là người ta chơi trò đánh sống mũi không? Đấy, người ta sẽ chơi trò này đấy. Tôi thu nhỏ như này, thu nhỏ tí nữa. Đã bao giờ đấy các bạn gái thì hay đi đấy, các bạn nhìn đây, tôi làm mũi này, nhìn trước sau. Đấy, mũi cao hơn, đúng chưa? Tôi chỉ đánh vào chỗ đấy thôi, còn cái má tôi không đánh thì sao? Thì tất nhiên là cái má vẫn giữ nguyên cái gì nữa. Tôi chỉ vẽ ra cái màu dưới đây, cái vẽ màu dưới đây. Em nhìn chưa? Màu này tôi đẩy 100% cho các bạn dễ nhìn hơn. Đây tôi vẽ ra như này. Hiểu cách làm chưa? Rồi ok, tôi sẽ chọn vào đây. Tôi thui. Cái này tôi sẽ chọn vào 20. Ít thôi. Nhìn chưa? Rồi, vẽ mũi được rồi. Vẽ khối. Đây, vẽ khối. Em ạ, khi người ta quảng cáo mỹ phẩm hay quảng cáo gì đấy, ăn nhau sắc độ đấy, nhìn đây, hốc mắt này. Thế đây. Chán đây. Lông mày có thể đậm hơn tí được không ạ? Ok, lông mày đậm hơn tí. Ok, tôi sẽ đánh cái phần này sống mũi đây. Đây ạ. Thì
Thì đây là một trong những cái giá trị mà khi mà trông mặt tôi thui cho nên nhìn rất là khó chịu. Các bạn nhìn nhận vậy thì với cái multi này các bạn nhìn này, tôi đã làm ra một cái giá trị là mặt nó sáng tối, thậm chí là các bạn có thể tô hết vào cái má này cho tôi, được không? Đồng ý tô má chưa? Tô môi, tô miếc, đừng tô vào mũi nhá, đừng tô vào môi chỗ này nhá, nguyên tắc không tô vào môi nhá, chỉ tô vào những chỗ mà da thôi, đồng ý chưa? Ok, tôi sẽ tích vào đây. Hôm nay quả này tôi chơi hết, tô hết lên trán cho gấu, không đánh mũi nữa, được chưa? Rồi ok, đánh vào đây, chuẩn chưa? Nào, thành cô da ngăm chưa? Chuẩn không ạ? Bây giờ để muốn sắc nét một độ chỉ cần nhân bản cái này em một tí thôi, ấn vào multi hoặc là biểu tượng giống như vừa rồi tôi chia sẻ đấy, thì cảnh này sẽ sắc nét. Nhưng sau khi làm xong này, đây tôi nhá, được chưa? Tô màu trắng nhá, đây cho các bạn xem. Không phải tôi thôi này mà tô luôn cái màu này. Ok, màu này tô luôn màu này, được chưa? Tiếp theo tô luôn màu này. Ok, tô luôn màu này. Ok, tô luôn. Đấy, tôi tô cho bạn xem, không lại bảo là em không thấy gì đấy, tô này rõ quá gì nhá, nhìn nhá. Rồi, xong rồi, đúng không? Vậy là đẹp rồi đúng không ạ? Quảng cáo cho châu Phi nhá. Nào, sau khi làm xong thì ở đây người ta có một cái hay, đó là tính năng hòa trộn giữa hai layer với nhau, và người ta xác định được cái giá trị là vị trí điểm ảnh là mà tối sáng bằng cách là sao. Thì tôi cho bạn xem là chuột phải tôi chọn là blending option. Đây là một trong những cách mà tách hệ màu. Tách hệ màu cái này rất hay nè. Tôi muốn rằng cái hình ảnh của tôi chỉ sử dụng nó trong giá trị ghi thôi hay là trắng thôi. Đây tôi cho bạn xem nhá, blending option. Thì trong cái bảng blend ít này nó cực kỳ quan trọng. Nhìn hai cái bảng này chưa? Cái này được áp dụng từ trên xuống, còn cái này áp dụng từ dưới lên, là nó dùng sắc độ của cái ảnh dưới nó áp dụng lên phía trên. Vậy tôi cho bạn xem cái sắc độ của ảnh dưới, thì các bạn có thấy lại sắc độ ảnh dưới nó theo khối mặt không ạ? Sắc độ ảnh dưới là theo khối mặt, theo tất cả những sắc độ đậm nhạt của tấm ảnh không ạ? Đây tôi cho bạn xem nha, tôi kéo màu đậm cho bạn xem này, kéo màu trắng này, kéo đây. Em có thấy cái mũi nó trắng thì có phải là tôi kéo từ màu trắng xuống thì có phải là lớp ảnh dưới nó áp dụng cho đối tượng phía trên không ạ? Thì tự nhiên phía trên nó sẽ bị thủng chỗ này không ạ? Bởi vì chỗ này trắng nhất mà, tôi kéo cái phần sắc độ ở dưới ảnh dưới đây. Tôi tắt bỏ cho bạn xem nha, không lại nhiều người chưa biết cái này. Đây, các bạn có đồng ý tôi chỗ này trắng nhất không? Vậy thì vừa rồi tôi kéo vậy thì có phải là mất sắc độ của ảnh dưới không ạ? Là chính là cái màu trắng ấy, thì tự nhiên màu trên sẽ bị thủng hình. Bởi vì cái này nó chia hai phần phía trên và phần phía dưới, là phần phía dưới là áp dụng ngược lại lên phần phía trên. Vậy thì có phải là nó sẽ má là phần thứ hai không ạ? Nhìn nhá. Nào tiếp theo, kéo đây cho nó dễ nhìn này, chuột phải chọn là blending option. Nhìn này, cầm đây tôi kéo đây, các bạn nhìn thấy bắt đầu nó kéo dần lên má không ạ? Tại vì tôi đang loại trừ cái giá trị từ màu trắng là màu sáng nhất của tấm ảnh dưới, hất ngược lên ảnh phía trên. Phần này là tí tôi sẽ nói cho bạn tại sao mà tôi có thể vờn người được. Các bạn có thể có cơ bắp. Con gái, các bạn có thấy là con gái hay vẽ những cái biểu tượng là có khối cơ. Đã bao giờ xem quảng cáo trên mạng chưa? Nó dùng một cái bút mà đánh phấn cho con gái là để cho con gái có cơ bắp đấy em. Bên nước ngoài thì nó rất thích con gái có cơ bắp một chút xíu, tập có hơi múi một tí. Vậy thì người ta dùng cơ, người ta vẽ vào, sau đó người ta xoa đều đi, trông sẽ rất đẹp. Thì cái này nó chính là cái đấy thôi. Tí tôi sẽ làm cho bạn xem một cái cơ thể của người đàn ông càng ngày càng đẹp hơn. Người con gái cũng thế. Ok, vậy lúc này chúng ta kéo đây đúng không? Các bạn có thấy là tôi loại trừ đến dần này thì nó chỉ còn là giữ một phiến màu đậm và phần sáng ạ. Ok, tôi kéo ngược lại như này nhá. Tôi kéo từ màu tối, loại trừ màu tối thì có phải là anh sẽ như này không em? Đây ok. Em bắt đầu từ tối này, từ cổ, bắt đầu từ cổ đẩy lên. Em bắt đầu là có phải nó áp dụng từ miếng tối nữa, kéo lên thì có phải nó sẽ mất sắc độ tối không ạ? Nên phần phía trên nó sẽ áp dụng như vậy. Bây giờ tôi sẽ cho bạn xem là khi tôi kéo từ đây đến đây, một tấm ảnh rất quan trọng đó là sắc độ, nên tôi bắt buộc tôi giữ lại cái chốt của nó là sắc độ đậm nhạt, nhưng tôi chỉ muốn đối tượng hiển thị ở trong giá trị từ màu ghi thôi, là không có cái phần này như này. Tôi cần tôi tách ra, muốn tách ngay này nó ra làm hai, chúng ta giữ phím man, chúng ta kéo này nha. Em nhìn thấy chỗ này chưa, êm chưa? Nhìn nhá, tách ra nha. Có nghĩa là nó vẫn giữ vị trí sáng, giữ vị trí tối, nhưng cái ảnh nó chỉ xuất hiện trong giá trị màu ghi thôi. Đó là từ đây này em. Ok, tôi kéo cho bạn xem nhá, kéo này, ok, ra mặt nhá, nhìn chưa?
Như này trước sau cho bạn xem. Đã bao giờ đánh phấn chưa? Bao giờ đánh lớp nốt đấy. Đây chính là lớp nốt đấy. Ok, và sau khi làm xong này, các bạn có đồng ý với tôi là chỗ này nó bị thủng như này không ạ? Nhưng lại thủng theo cái giá trị êm. Em biết êm chưa? Còn nếu mà em không tách ngay này nhá, này như này, cầm này kéo màu sáng, nó có nghĩa là em loại trừ màu sáng luôn. Là cái sáng nhất của tôi nó sẽ nằm đây, thì có áp dụng ra màu trên thì có phải chỗ này bị thủng không ạ? Nhưng tôi muốn giữ lại cái màu sáng thì phải tách cái này ra làm hai bằng phím man, tôi đẩy đây thì cái này nó sẽ là có từ màu ghi. Đây chính là cái ảnh của em phía trên, là cái lớp trên này nó chỉ xuất hiện từ ghi thôi. Rồi ok, kéo ở trên chưa? Đó. Sau khi làm xong tôi ấn ok thì lúc này bây giờ mới chơi trò làm sao? Sổ cái này xuống, chọn vào cho tôi giá trị đó là 20%. Thì em nhìn này trước và sau này. Em nhìn nhá, trước và sau thì cái phần đậm của tôi chỉ đậm thêm 1 độ thôi ạ. Thì đây chính là cái cách mà chúng ta gọi là chỉnh cho da mặt nó hồng hào hơn và nó đậm thêm 1 độ nó ở chỗ này. Các bạn nhớ nhá. Với cách thức đấy tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức là cách thức vờn khối cho một dân tập thể hình. Các bạn đi đến cách thức vờn khối như sau. Đây chúng ta sẽ đi vào bài này nó sẽ rõ hơn rất là nhiều đây. Cái công việc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O và chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào thể hình. Chúng ta sẽ chọn vào thể hình. Đây ạ. Trong phần thể hình thì tôi sẽ kéo xuống một tí, tôi sẽ chọn một cái hình cho các bạn. Kiếm một cái người nào mà những cái ông như này là ngon rồi. Rồi tôi sẽ chọn cái người này cho nó dễ. Như này chưa? Bây giờ nhiệm vụ chúng ta là làm cho người này phải có cơ bắp hơn, có khối hơn và bóng hơn. Bởi vì em có thấy là cái bọn tập thể hình trước khi ra sân khấu nó đi thi nó có đánh bóng người đâu mà nó hay bôi một cái lớp dầu đấy không ạ? Thì bây giờ chúng ta sẽ làm nhiệm vụ đánh bôi lớp dầu đây. Lập ra một level mới. Nhưng trước khi lập ra level mới thì tôi sẽ đưa cho các bạn như sau nhá. Đầu tiên chúng ta sẽ vẽ một lớp màu nhá. Lập ra level mới tôi sẽ vẽ một cái màu đó là màu đen. Đây, màu đen. Tôi sẽ dùng V, tôi sẽ giữ phím A, tôi copy xuống dưới, tôi ấn vào Ctrl Y ngắn, tôi sẽ có lớp màu trắng. Tôi sẽ giữ phím A, tôi sẽ copy thêm một lần nữa thì cái hình này của tôi sẽ tuần tự nhá, nhìn này. Cái này tôi sẽ ấn vào chúng ta sẽ đi ra tuần tự là cái này là màu ghi đi. Đen, ghi, trắng được không ạ? Thì tôi muốn đổ được cái màu này là màu ghi 50% thì tôi sẽ khóa cái này lại. Có biết cái này chưa? Các bạn có biết cái này không ạ? Ấn nhá. Thì lúc này chúng ta chọn vào công cụ là Edit, chúng ta chọn vào phần phim là Shift F5 thì tôi sẽ có một giá trị đó là Grayscale nha. Các bạn nhìn này Grayscale chưa? Và tôi ấn OK thì có phải cái này là ghi không ạ? Tôi đang tượng trưng cho các bạn biết đây là lớp ảnh trên nó gồm có đậm, trung gian và sáng. Hiểu ngay chưa? Tí tôi lại chọn vào màu RGB cho các bạn xem luôn. Ok, tôi sẽ copy thêm lần nữa, tôi sẽ đẩy xuống đây. Tôi sẽ đổ một cái màu đó là màu đỏ. Được chưa? Tôi sẽ kéo tiếp theo một cái màu nữa cho các bạn. Giữ phím A, tôi kéo ông đây. Tôi sẽ chọn màu xanh lá cây. Ok, tôi sẽ đổ màu xanh lá cây. Và tiếp theo tôi sẽ chọn một cái màu nữa, tôi sẽ chọn màu xanh. Các bạn đồng ý với tôi là đây tất cả như này là đều là sắc độ của tấm ảnh không ạ? Nó có RGB chưa? Nó có đen, ghi và trắng chưa? Ok, vậy chúng ta sẽ ấn vào đây nhá, Ctrl E. Ctrl E ép lại thành 1. Thì bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn tại sao mà tôi lại dùng cái hòa trộn như vừa rồi, là đẩy ngược từ dưới lên trên hoặc từ trên lên dưới. Chúng ta sẽ có một cái thao tác như sau là giữ phím cách đẩy cái này ông này ra bên cạnh, đặt vị trí này vào đúng vị trí nhá. Nhìn chưa? Nhìn này. Chuột phải chọn vào Blending Option. Thì trong phần Blending Option này, ở cái bảng Blend If này nó có giá trị đầu tiên là Layer. Nhìn Layer chỗ này chưa? Cái từ đây cái này nó áp dụng từ trên xuống dưới. Có nghĩa là đây là phương pháp loại trừ đây nha, áp dụng từ trên xuống dưới. Ví dụ tôi kéo màu trắng nha, nhìn này. Em thấy màu trắng biến mất chưa? Đấy, vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là trong tấm ảnh người ta sẽ có những chỗ màu trắng ạ? Đúng không? Ok. Ứng dụng luôn cho các bạn xem, không để bảo là không có. Chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh, chúng ta sẽ chọn vào My Computer, chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào dạy
Photoshop chúng ta chọn về đây, Photoshop đây. Chúng ta sẽ có sửa ảnh, chúng ta chọn bằng cắt ghép và chúng ta chọn bằng ảnh Photoshop. Các bạn có đồng ý với tôi có một cái ảnh như này không ạ? Có nhìn thấy cái trắng ở giữa không ạ? Bình thường các bạn phải cắt đúng không? Các bạn đồng ý với tôi bình thường các bạn phải cắt không? Cắt thủng ra để tôi cho ảnh chui vào không ạ? Ở giữa đây ạ, khung tranh ấy em ơi. Chính xác chưa? Bây giờ làm nào để có thể là không cần phải cắt mà vẫn có thể ảnh chui vào được không ạ? Thì tôi cho bạn xem Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và Ctrl V là tắt nó đi, tôi ấn sang đây. Các bạn có đồng ý với tôi sẽ có được cái hình này không ạ? Tôi sẽ thu nhỏ lại đúng không ạ? Đây, cho nó đẹp nhá. Nhìn tôi có khung tranh chưa? Thì đây có phải là layer trên không? Áp dụng xuống layer dưới nhá. Nhìn này, chuột phải, chọn là blending option. Thì có phải là cái bảng đầu tiên là đây là chính là cái sắc độ sáng của thằng này không ạ? Đây là sắc độ ghi của thằng này không ạ? Và đây là sắc độ đen của thằng này không ạ? Vậy tôi cầm cho bạn xem này, kéo phát xuống màu trắng. Nhìn thấy thủng chưa? Người ta loại trừ cái giá trị màu trắng của tấm ảnh ở phía trên. Thì layer trên nó chính là cái giá trị đây này. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, ngược lại thì chúng ta phải làm gì ạ? Đây, tôi sẽ cho bạn xem. Tôi kéo ngược lại này thì ông đen biến mất. Nhìn này. Em có nhìn đen biến mất thì các bạn có nhìn thấy quần không ạ? Có nhìn thấy cả quần chưa? Bởi vì tôi cắt thủng nó mà. Vậy đáng nhẽ bình thường em phải dùng pen em cắt đúng không? Tôi có dùng pen đâu. Tôi vẫn đọc được nó mà. Vậy thì bạn hiểu cái bảng blend với giá trị layer trên chưa? Layer trên chính là giá trị người ta gọi là gì? Áp dụng từ trên xuống dưới. Và bạn muốn lấy màu nào của tấm ảnh đi thì đấy là tùy bạn. Bởi vì trong tấm ảnh nó sẽ có trắng, ghi và đen. Chứ không phải có sắc độ là xanh đỏ tím vàng nhá. Bởi vì sắc xanh đỏ tím vàng nó bây giờ nó chỉ hiểu là đen trắng ghi thôi. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, bây giờ tôi tắt bỏ cái này nhá. Bỏ qua cái khung này hiểu chưa đã? Rồi, thì bây giờ mình liên quan đến cái này. Tại sao tôi lại lấy là đen, ghi và trắng? Đúng chưa? Sau đây nó có RGB đúng không? Vậy trong một tấm ảnh thì tất cả mọi thứ nó cũng chỉ là đen trắng thôi mà. RGB cũng chỉ là đen trắng. Ctrl Shift U nhá. Này, Ctrl Shift U có phải là đen trắng không em? Thì nó là ghi hay là gì đấy ạ? Nó có giống ghi không em? Vậy thì tôi muốn loại ghi ở ghi sáng hay ghi tối tới là việc của tôi đúng không? Nhìn này, chuột phải chúng ta chọn là blending option. Đấy, em bảo là làm một cái bảng chúng ta phải giải thích rất kỹ nha để cho các bạn. Là chuột phải chúng ta sẽ chọn vào như sau. Trong phần này thì các bạn sẽ thấy một cái bảng này, tôi kéo này xuống nha, các bạn nhìn thấy kéo màu trắng biến mất. Đến thứ hai là ông màu gì ạ? Kéo xuống kéo tiếp thì không biết thằng nào mất nhưng cứ kéo đã. Ông ghi mất, nhìn ghi mất chưa? Rồi kéo tiếp theo ông xanh lá cây, tiếp theo đỏ mất, sau đó cuối cùng ông xanh mất và cuối cùng màu đen. Hiểu cái này chưa đã? Okay. Bởi vì tôi quyết định rằng tấm ảnh phía trên của tôi chỉ có giá trị là từ đây cho đến đây thôi. Cái màu trắng của tôi chính là màu ghi đến đen thôi, mà mất luôn màu trắng. Em hiểu cái phần này là có nghĩa là em mất luôn cái màu trắng đó đi, không dùng màu trắng nữa mà chỉ dùng từ màu ghi dùng nữa. Ok, tôi kéo lên cho bạn xem. Vậy trong trường hợp này tôi muốn giữ lại cái cân bằng giữa đen và trắng thì tôi phải tách cái đối tượng màu trắng này làm hai để tôi chỉ hiển thị cái đối tượng đấy thôi, còn phần sáng nhất vẫn giữ nguyên. Thì tôi cho bạn xem là giữ phím An, nhìn thấy phím An chưa? Phím An là giá trị tách cái màu trắng đó ra. Tôi muốn giữ là cái điểm đầu ngoài cùng ấy nó vẫn là phải là màu trắng, là màu sáng nhất của tấm ảnh. Còn cái màu hiển thị của tôi thì tôi sẽ kéo tách cái này làm hai, giữ phím An này, tách làm hai chưa? Em có thấy nó chỉ mờ đi không ạ? Chứ nó không mất đâu ạ. Hiểu chưa? Có nghĩa là nó giữ lại cái phần trắng nhất rồi. Ok, tôi kéo tiếp cho các bạn xem, nhìn này. Nhìn chưa? Và lúc này các bạn thấy nó đi rất là êm. Các bạn thấy nó êm không ạ? Hiểu cái này chưa? Ok, vậy thì cái này gọi là áp dụng từ trên xuống dưới. Đây là một trong những phiên bản mà các bạn đặt chữ mà ám lên một cái hình lượn sóng này, nó sẽ đi theo sắc độ của em. Đấy là một trong những cách người ta gọi là ghép mô hình vào áo thun đấy. Em biết cái hình ảnh mà người ta hay ghép áo thì nó có độ nhăn nheo, mà ghép sau mà nó đi qua cái độ nhăn nheo thì nó vẫn phải có độ cái độ nõm và nồi của đối tượng thì mới là chuẩn. Đây, tôi sẽ chọn bạn giá trị số 2, nhìn thấy giá trị số 2 chưa? Lại tiếp tục phóng to, nhìn thấy chưa? Tôi sẽ đẩy cái hình này lại đây. Thì đây nơi dưới chính là áp dụng ngược lên.
là dùng sắc độ của ảnh dưới áp dụng cho thằng trên. Đấy, sắc độ ảnh dưới là gì? Bây giờ tôi sẽ tắt bỏ cái này đã. Đấy, chúng ta sẽ hiểu rất kỹ. Các bạn có thấy khe ngực là màu đậm không ạ? Ok, chỗ là màu sáng không ạ? Chỗ là màu ghi không ạ? Vậy trên cơ thể người của chúng ta, đó là cái ảnh dưới đấy, nó sẽ có sắc độ là đậm, trung gian, sáng, nhưng nó áp dụng ngược lên, áp dụng ảnh trên. Vậy thì bạn muốn loại trừ cái phần màu trắng thì bạn chỉ cần kéo cái ảnh dưới thì cái trên nó tự mất. Ok, tôi sẽ kéo cho bạn xem nhá. Kéo nào chuột phải chọn vào blending option, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng nhá. Lúc này bạn muốn cắt mất ở đoạn này không ạ? Một cái khe ngực chỗ này không ạ? Thì tôi chỉ cần kéo màu đậm lên này, nhìn này, kéo màu đậm. Em có nhìn thấy chỗ này nó cắt vào cái phần ngực không ạ? Nhìn này chưa? Ok, bởi vì làm sao chỗ này là chỗ đậm mà, nhìn chưa? Nhưng em muốn ám từ trắng xuống thì có phải em cầm cái này em kéo cái này, có phải là sáng nó sẽ làm sao? Thì có phải em có nhìn thấy chỗ này là cái phần nhô lên của cái cơ ngực không ạ? Cơ bụng không ạ? Em hiểu cái này chưa? Có nghĩa là người ta đang áp dụng từ dưới hất ngược lên trên bằng cách là chúng ta muốn lấy sáng hay là tối thôi. Rồi, vậy thì sau khi tôi làm xong tôi bắt đầu tôi chơi trò như sau. Nhìn này, giữ phím An, chúng ta đẩy vào đây, chúng ta tách như này được không ạ? Nào, giữ phím An tách vào đây. Em thấy khi mà tôi đẩy như này thì các bạn có thấy là nó chỉ giãn ra không ạ? Nhìn chưa? Ok, tôi muốn giữ phần trắng này, ok, tôi cầm này, tôi kéo đây. Nhìn thấy chưa? Và với cái này tôi sẽ chọn một cái giá trị, ví dụ tôi chọn vào overlay chẳng hạn như này. Các bạn có nhìn chỗ này không? Nào, vậy thì sau khi mà hiểu rồi thì bây giờ chúng ta mới chơi trò là bắt đầu vẽ khối ngực của đồng chí này. Lập ra một layer mới. Bước đầu tiên bạn tăng sáng bằng cách dùng bút B và chọn màu đó là màu sáng cho tôi. Và với bút này thì tôi sẽ thu nhỏ đầu bút lên một tí và tô màu này lên là màu trắng. Nhìn nhá, ok, tôi sẽ chọn màu này màu trắng. Tôi thu nhỏ đầu bút lại một tí, tôi sẽ chọn màu trắng, tôi chọn màu này trắng, ok, tôi chọn màu này màu trắng. Rồi, chọn cơ bắp một tí. Nếu mà bạn nào mà kỹ tính nữa thì dùng cho tôi theo sắc độ là tốt nhất. Biết sắc độ không ạ? Có nghĩa là cái phần này nó không quá sáng thì các bạn nên chọn cho tôi là giá trị từ đến đây chỉ tầm này thôi. Nhìn không ạ? Như này nó sẽ chuyên nghiệp hơn rất nhiều. Ok, chọn ở đây cơ cổ, cơ tay. Ok, chọn phần này tôi sẽ chọn xuống tí nữa và tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào đây. Như này không ạ? Rồi, sườn. Đây. Đây, vẽ này cho các bạn dễ nhìn hơn. Đấy. Thế là chúng ta đã nhìn này chưa? Thì đây là màu trắng đúng không? Bắt đầu tôi sẽ áp dụng như sau, tôi chuột phải chọn vào blending option trên đây. Thì cái phần này các bạn nhìn là tôi sẽ tách cái lớp này ra làm hai bằng cách tôi tách vào đây. Giữ phím An, tôi đẩy cái màu đen này lên trên nhá. Nhìn này, giữ phím An đây, tách vào đây. Em có nhìn này không ạ? Nếu trong mình này tôi kéo từ màu trắng hất xuống cho nó vừa phải thôi để nó loại trừ, em nhìn này. Đây, loại trừ đây, kéo này xuống tí nữa. Đây ạ. Thì lúc này chúng ta sẽ chọn vào giá trị đó là short line, nhìn thấy chưa? Nhìn này. Short line nhá, nhìn này, ấn vào đây, đẩy lên này, nhìn đẩy xuống này. Ok, tôi sẽ đẩy này. Cái này đẩy xuống đây. Nhìn chưa? Em thấy nó êm chưa? Có nghĩa là tôi đang đọc từ giá trị là tối đẩy lên phía trắng để làm sao nó thu gọn lại chứ nó không bị cứng. Có nghĩa là ăn theo cái vùng màu của cái phần cơ bụng ấy. Nhìn nhá. Vậy thì tôi sẽ kéo này cho các bạn xem. Ok, nó êm khá là nhiều rồi thì bắt đầu tôi sẽ chọn như này. Nhà trước sau các bạn nhìn nhé. Nhìn nhá, trước sau. Đó, thế là được phần sáng đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục giá trị nữa là tôi lập ra một layer mới, tôi dùng B và dùng Y ngắn, tôi chọn vào đây. Đây là phần tối, tôi sẽ chọn B. Tôi vẽ một cái biểu tượng là 26, tôi chọn vào đây. Chọn 50. Vẽ chọn vào đậm nữa đi. Em biết người ta vẽ cơ đúng không ạ? Thu nhỏ đi nữa, chọn ở đây. Đấy, nhiệm vụ của tôi là vẽ xong. Các bạn nhìn vẽ xong chưa? Vẽ xong bắt đầu mới làm. Có nghĩa là chúng ta lại chuột phải chọn vào blending option tiếp theo một lần nữa. Thì trong phần này các bạn nhớ nhá, ở phần này là phần sáng tôi kéo xuống đây như này. Các bạn có thấy nó bị giãn nào này không ạ? Nhìn giãn ra chưa? Nhưng giãn như này thì gọi là mất phần sáng. Tôi sẽ muốn làm êm
thì tôi sẽ phải giữ phím Alt tôi tách ra để tôi lấy giá trị êm của đối tượng. Nhìn nó êm đối tượng chưa? Nó sẽ bị mất cái độ thô khi tôi vẽ, bởi vì nó ăn theo khối cơ. Nhìn chưa? Rồi sau khi tôi chọn vào đây, giữ phím Alt tôi tách vào đây. Ok, thì tôi chọn multi là làm đậm. Tôi sẽ tách cái này ra một tí, kéo đây một tí, được chưa? Rồi thì sau khi tôi làm xong, tôi sẽ chọn vào giá trị opacity bằng bao nhiêu %. Ok, nhìn này. Vậy thì lúc này chúng ta sẽ có, nhìn nhá, giữ phím Alt tích vào đây, ảnh trước, đây ảnh sau ạ. Bạn nhìn chưa? Vậy thì với cái cách như này, người ta đã làm tăng giá trị về khối cho em. Em có thể nào vẽ cho cô gái, em có thể vẽ cho chàng trai, nhưng sẽ khiến cho chàng trai đẹp lên rất là nhiều. Và cái này người ta hãy áp dụng cho các phòng tập gym. Tập gym bây giờ rất là oách, bởi vì ai cũng có xu thế là ví dụ giảm béo như tôi chẳng hạn. Có rất nhiều người thấy bụng to quá, ok, tôi phải đi giảm béo thôi. Đấy, rất nhiều dân công sở thích cái này nên người ta phải quảng cáo rất là mạnh. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, bây giờ chúng ta sẽ quay trở về với cái biểu tượng Ctrl, đó là xóa bản quyền. Các bạn ghi đi cách xóa bản quyền bằng Ctrl. Cái này chỉ áp dụng cho ảnh đen trắng thôi, không áp dụng cho ảnh màu. Tôi nói trước. Tại sao lại có nhiều người bảo là em thích đen trắng thôi? Bởi vì là có những cái đen trắng chúng ta có thể trở thành chất liệu trong thiết kế. Tôi nhấn Ctrl O và tôi sẽ chọn một cái biểu tượng như sau, đó là chọn vào cắt ghép. Tôi chọn vào sửa ảnh. Trong phần sửa ảnh tôi sẽ có cái như sau. Đây này. Tôi chọn vào tách tóc và tôi chọn vào đây. Đây là một trong những cái trường hợp mà chúng ta download một cái ảnh trên mạng, nhưng cái ảnh này bị một giá trị, đó là gì? Bản quyền. Nhìn bản quyền chưa? Và chúng ta muốn xóa được cái bản quyền này thì có nhiều người dùng công cụ pen. Em đồ lại và em xóa. Ví dụ có nhiều người pen, em tích vào đây một điểm, em tích vào đây một điểm. Ok, em tích vào, quên mất. Sorry các bạn. Thế tôi sẽ chọn vào dạng path nhá. Tôi tích vào đây một điểm. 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 Tôi tích vào đây. Tôi ấn Ctrl Enter và tôi dùng y ngắn, tôi chỉ vào đây, tôi màu trắng tôi đổ màu lên. Đấy, xóa từng cái một này như này. Thì các bạn biết là nếu mà nó đóng dấu một chỗ thì mình xóa cũng mệt rồi. Nhưng mà đóng dấu 10 chỗ thì chắc chắn là chúng ta chết luôn, đúng không? Thì với cái Ctrl L của chúng ta là chọn về image, chúng ta chọn vào đây và chọn vào đây. Thì đây nó có tính năng cực kỳ hay, đó là cách xóa bản quyền bằng cách như này. Lúc này ở đây trong cái cụm bút chúng ta nó có 3 phần. Đây là bút màu đen, đây là bút màu ghi và đây là bút màu trắng. Có 3 loại bút thôi. Mà bạn mong muốn rằng là cái màu ghi đó trở thành màu trắng thì bạn có đồng ý với tôi là phải cầm cái màu ấy ném vào cái chỗ màu ghi không ạ? Cầm màu trắng ném màu ghi không ạ? Thì nó sẽ trở thành màu gì? Màu trắng không? Ok, vậy thì chọn bút màu trắng. Nhìn nhá, chỉ thẳng vào màu ghi nhá. Ok, chỉ lần thứ hai. Hết rồi. Thế là chúng ta đã mất được, đó là màu ghi. Đấy là mong muốn của chúng ta. Và lúc này chúng ta đã mất bản quyền. Đấy, xong. Hiểu cái này chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ có phần thứ hai, đó là trong cái phần bản quyền này của chúng ta, đó là ở rất nhiều chỗ, đóng vào nhiều chỗ đây. Nhìn nhiều chỗ chưa? Thì chúng ta cũng chọn vào image và chúng ta chọn vào đây và chọn vào Ctrl L. Thì ở đây cũng có một cái giá trị nữa là chọn màu ghi. Tôi sẽ xóa màu ghi trước. Đây, tôi sẽ chọn vào đây chỉ. Thì em có thấy mất màu ghi không ạ? Mất màu ghi rồi. Nhưng bây giờ cái màu ghi tôi lại đè vào lớp màu đen. Vậy thì mong muốn của chúng ta có phải là biến màu ghi trở thành màu đen không ạ? Thì bây giờ lại lấy bút màu đen táng vào màu ghi, đúng không? Ok, vậy đây màu đen đây, đúng không em? Chọn vào đây xong. Và lúc này các bạn sẽ thấy rằng tôi đã xóa được toàn bộ bản quyền của đối tượng rồi đấy ạ. Với thao tác đó là xóa bản quyền. Xong phần này chưa? Xong phần này chưa? Ok, tiếp theo chúng ta sẽ học về khử vàng. Các bạn đi khử vàng trong tấm ảnh như sau. Để muốn khử vàng cho tấm ảnh thì bây giờ chúng ta có một cái ví dụ như sau. Chúng ta chọn vào cô gái. Nhìn cô gái này chưa? Bảo là em muốn cân bằng về mặt sắc độ, em muốn cân bằng sáng tối cho một đối tượng ảnh. Nhưng mà rất là đáng tiếc cái ảnh nó đầy đủ sắc độ rồi. Các bạn chọn về image, các bạn chọn vào đây và bạn chọn Ctrl đúng không? Thì các bạn có nhìn thấy đầy đủ sắc độ chưa? Này còn chỉnh cái gì nữa? Đúng chưa? Nhưng tôi đã nói cho bạn biết rồi là khi mà chúng ta hiểu về sắc độ chúng ta mới làm như này. Thì lúc này chúng ta sẽ phân tích histogram. Các bạn đi phân tích biểu đồ mã màu của đối tượng.
phân tích mã màu biểu đồ của đối tượng như sau. Hồi xưa đã có một người trong Sài Gòn hỏi tôi histogram cái gì tôi không biết. Về sau chúng ta mới biết rằng là cái đấy nó rất quan trọng. Đây, chúng ta chọn vào Windows và ở đây nó có phần là histogram, nhìn chưa? Đây, histogram là nhìn biểu đồ của từng kênh màu. Nhìn biểu đồ của từng kênh màu để chúng ta điều chỉnh làm sao nó về vị trí cũ. Xong chưa? Người đang đánh game à? Nào, xong chưa? Ấn vào histogram nhá. Trong phần histogram thì ở đây nó sẽ ra một cái bảng màu giống như chúng ta chơi đế chế. Đã chơi đế chế chưa? Đấy. Giống không? Giống. Thì ở đây người ta sẽ chia là màu red. Nhìn thấy màu red chưa? Nhìn thấy màu red đi từ thấp lên cao chưa? Thì có nghĩa là trong màu red này đang thiếu màu lạnh đấy ạ. Thì nên có phải là em kéo từ đây sang đây thì có phải là nó sẽ bị lạnh không? Bởi vì đỏ giảm. Chính xác chưa? Ok, phần thứ hai là kênh màu green thì có phải là đang thiếu sáng không ạ? Chính xác chưa? Màu green giảm thì có phải là gì ạ? Màu hồng sẽ tăng đúng không? Nhìn thấy cái bánh xe màu vừa rồi tôi vừa nói chưa? Rồi tiếp theo cũng tương tự như này, màu blue thì các nhà nhìn thấy chưa? Vậy thì có phải blue chúng ta đang thiếu sáng không ạ? Nếu chúng ta sáng này thì gọi là tăng vàng. Vậy thì trên tấm ảnh này chúng ta đang thiếu những cái màu như thế đấy. Các bạn hiểu cái tôi đang phân tích nhá. Vậy thì có nghĩa trên một tấm ảnh chúng ta đang thiếu những cái màu như thế để gọi là trở về cái màu ảnh nguyên gốc của đối tượng. Thì lúc này chúng ta chọn vào image, chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl N. Thì ở đây các bạn có nhìn thấy cái này nhá, sổ xuống, chúng ta chọn vào red. Nó có giống cái này không? Giống chưa? Ok, vậy thì cầm này, kéo phát vào đây. Làm nhá. Rồi, chọn phần thứ hai, chọn vào green. Thì có phải ông này như này không? Kéo sang đây. Rồi, cũng tương tự như vậy, chúng ta sổ xuống và chúng ta chọn vào blue thì chúng ta sẽ kéo vào đây. Ok, nhìn này không ạ? Và sau khi làm xong chúng ta ấn ok, đây trước và sau đây. F12, nhìn nó đỏ chưa? Ctrl Z lại, Ctrl Z lại. Đây gọi là khử vàng trong một tấm ảnh. Màu của các bạn bị đỏ quá, giống như màu tôm luộc ấy, thì người ta sẽ phải dùng cái cách như vừa rồi tôi vừa chỉ cho các bạn, được không ạ? Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ dựa vào cái giá trị tiếp theo nữa để blend màu. Về cái giá trị là sáng tối đó thì người ta sẽ có một cái cách đó là blend màu theo kiểu trộn màu giữa các kênh. Các bạn ghi đi, cách chỉnh màu bằng trộn màu giữa các kênh. Cách chỉnh màu bằng trộn màu giữa các kênh. Trong phần này tôi sẽ ấn vào biểu tượng đó là cái này. Nhìn này chưa? Chúng ta tắt bỏ cái phần histogram đi, tôi tắt bỏ cái này đúng không ạ? Thì một cái ảnh này người ta làm ra từ 3 kênh màu Windows và chúng ta chọn vào đây kênh màu, nhìn thấy chưa? Trong đây có 3 loại thứ nhất là kênh màu, đó là kênh màu red. Kênh màu thứ hai là kênh màu green và kênh màu thứ ba là kênh màu blue. Đúng không ạ? Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là cái màu green này là màu xanh lá cây cộng với màu xanh dương là giống như xanh da trời đấy, thì có phải nó trở thành xanh giống như xanh ngọc bích không? Biết xanh ngọc bích chưa? Đây, nó chính là cái này, cho bạn xem. Bật cái này cho vui đã. Các bạn có đồng ý với tôi này, đây này, xanh lá cây cộng với này thì có phải nó chính là ông ở giữa này không ạ? Hiểu cái màu xanh dương này chưa? Vậy để muốn cái tông màu ảnh của bạn theo màu xanh dương đó, hãy chọn cho tôi một cách, đó là màu, tôi sẽ chọn màu lá cây, tôi trộn luôn với cái màu dưới thì nó sẽ có được điều mà tôi muốn thôi. Nhìn nhá, vậy là cách trộn nha. Các bạn có đồng ý tôi chọn cái này không ạ? Đây là lá cây đúng không? Tôi ấn vào Ctrl A. Ctrl A là chọn hết đúng không? Ctrl C là copy. Và tôi mang toàn bộ cái giá trị màu lá cây đó, tôi sang màu blue, tôi paste vào. Đây, blue đây. Ctrl V. Thấy chưa? Và sau khi Ctrl V xong thì các bạn sẽ quay trở về ảnh gốc ban đầu là RGB xem nó ra sao. Ấn vào đây. Đó, Ctrl D. Thì đây là một trong những cái màu hiện tại bây giờ giới trẻ cũng đang thích chơi, là màu hơi mái tí. Đấy, người ta gọi là màu xanh đỏ. Đặc biệt là chỉnh màu xanh lá cây thì người ta dùng tông màu này cực kỳ phê luôn nhá. Những cái gì liên quan xanh cây hãy dùng cái này. Đây, Ctrl O cho bạn xem. Tôi sẽ chọn vào ổ E, tôi sẽ chọn vào biểu tượng là thư viện ảnh, tôi sẽ chọn vào phần G.
Tôi sẽ kéo xuống một tí. Trong phần này tôi có nhiều ảnh lắm, vừa đi copy ảnh. Đây những cái cô gái này tôi sẽ bật hai cho các bạn xem. Những cái nào cứ liên quan đến nhiều xanh lá cây đây, những ngày các bạn sẽ thấy, nhìn chưa, đi chụp ảnh xanh lá cây cho ngày trông khiếp. Tuy rằng là người ta chụp vào ban ngày, chụp vào đây. Ok thì các bạn có đồng ý với màu green chưa? Ctrl A, Ctrl C sang bên này, Ctrl V đúng không? Các bạn nhìn này, thích vào đây. Đây là blend màu này, nhìn chưa? Nó sẽ làm một cái màu như thế. Đấy, chỉ cần trộn hai cái màu với nhau là xong rồi. Có những cái người là người ta trộn rất nhiều loại màu khác nhau để lấy được cái giá trị đây. Em nhìn cái này chưa? Cũng xanh lá cây xung quanh đúng không? Tôi sẽ chỉnh như sau, F7. Tôi sẽ chọn vào Windows, tôi chọn vào đây kênh màu. Nhìn chưa? Ctrl A, Ctrl C, sang bên này Ctrl V. Được chưa? Nhìn này sang này. F12 nhá. Nhìn ra Ctrl Z này. Thấy chưa? Đây là một trong tông màu mà ảnh cưới bây giờ người ta đang dùng đây. Tôi cho bạn xem Ctrl O tiếp theo kéo này. Bọn nó đang hơi chơi trò này này. Tất nhiên phải dựa vào giá trị vừa rồi tôi làm cái màu đấy. Nhưng em muốn làm nét này không ạ? Làm nét thì vừa rồi tôi vừa chỉ cho các bạn chiêu thức là vừa rồi là chọn vào nhân bản, đây là một biểu tượng là Ctrl G đây. Các bạn nhìn đây nha. Tấm ảnh được chưa? Muốn nét lên, các bạn có đồng ý với tôi là ấn F7, Ctrl G là một nước. Ảnh này sẽ chọn làm sáng ảnh. Tôi chỉ nói rất đơn giản làm sáng ảnh nha, được chưa? Sáng chưa? Ok, tôi nhân bản một lớp nữa là Ctrl G, có hai lớp ảnh chưa? Sáng chưa? Thì ảnh này chọn vào multi. Nhìn chưa? Vậy thì lúc này nó sẽ cân bằng giữa hai ông này với nhau, giữ phím N này. Nó sắc nét đúng không? Nhưng chưa đủ độ sáng đúng không? Thì bây giờ người ta mới sinh ra cái trò là tôi sẽ chỉnh về sáng tối level. Tôi chỉnh cái này lên này. Nhìn chưa? Giữa sáng tối này. Sáng của tôi nhưng vẫn sắc. Người ta gọi là sáng nhưng vẫn sắc đấy. Thì là giá trị thứ hai. Ok, tiếp theo có nhiều người bảo là vậy thì anh Khánh em có thể là chọn của hát không ạ? Đây chỉnh cho ca sĩ thì người ta phải chọn như này. Bỏ cái này nhá, nhìn nhá, F12 nó như này này. Nhìn không? Đấy thì vừa rồi các bạn sẽ chỉnh theo cái cách đấy. Có những người bảo như Ctrl O chúng ta sẽ chọn vào đây cô này bộ sưu tầm cô mệnh Ctrl Z. Nhân bản nhá, nhìn chưa? Em nhìn này Windows chúng ta chọn vào kênh màu. Vậy anh Khánh nhớ em có thể chọn được màu khác trộn vào nhau được không ạ? Ok, kênh màu đỏ trộn với màu xanh ở dưới. Đỏ cộng xanh ra trời thì thành màu gì? Thành màu tím. Tím hồng tùy em. Hai cái màu đấy là màu mà chúng ta trộn với nhau thì thành màu tím. Nên là bạn muốn là cái màu đứng giữa hai màu đấy phải có màu tím ở giữa. Nó chuyển từ đỏ chuyển sang tím đến chuyển sang xanh. Có nghĩa là cái màu đỏ này tôi sẽ cho bạn ví dụ nhá. Đây ông đỏ này, nhìn chưa? Chuyển đây là hai ông này cộng với nhau thì thành cái ông này. Em hiểu không ạ? Vậy bây giờ tôi muốn là blend màu theo kiểu màu tím. Bởi vì thương hiệu của tôi cũng có thể là màu tím. Được chưa? Thì lúc này tôi sẽ làm như sau. Lúc này tôi sẽ chọn vào red, Ctrl A, Ctrl C, copy, tôi sẽ sang blue, tôi ấn vào Ctrl V. Nhìn chưa? Và sau khi Ctrl V xong thì tôi sẽ kiểm tra lại thì mặt có thấy màu tím à? Em có thấy mặt màu tím chưa? Tất cả khung trời sẽ là màu tím. Nhưng các bạn nhớ một điều rằng là cái việc này chúng ta vẫn có thể điều tiết được hết. Bởi vì sao? Chúng ta có F7 có 2 layer. Và 2 layer này tôi được quyền là tạo ra mặt nạ nó bằng giữ phím An. Hoặc là bạn tích vào đây được không ạ? Và dùng công cụ bút B. Bút B của tôi phóng to lên là bút B màu đen. Tôi sẽ chọn là màu đen. Màu đen này của tôi các bạn có đồng ý với tôi là 5 năm không ạ? Tôi quét qua đâu thì giữ lại nguyên mặt của cái ảnh đấy được không ạ? Đấy, tôi chỉ xóa phần là tóc tai mặt thôi. Còn cái phần ảnh xung quanh tôi để nguyên mà. Nhìn chưa? Các bạn nhìn nha, nó tích thêm lần nữa thì nó sẽ trở về ảnh gốc ban đầu. Bởi vì cái này là opacity mà. Còn nếu mà em đặt cái này 100% bạn tô phát thì đúng về ảnh gốc ban đầu luôn. Bởi vì thủng ngay nhìn thấy ảnh dưới. Được chưa? Ok. Đấy, ví dụ như này. Đấy thì thực ra đây là những cái cách người ta làm để cho có cảm giác mùa đông. Thì da mặt phải lạnh còn gì nữa. Chính xác chưa? Ok, bỏ qua.
Vậy thì bạn hiểu về cách làm ảnh xanh đỏ và chỉnh vào controller chưa? Ok, thì bây giờ tôi sẽ nói tiếp cho các bạn tiếp theo một lần nữa là tôi sẽ chọn vào đây. Đó là contrast. Contrast chính là tăng độ tương phản đấy. Các bạn ghi đi. Chỉnh sáng tối cho tấm ảnh là tăng độ tương phản đây. Để muốn tăng độ tương phản, bạn chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Blind Contrast là chính là giá trị tăng tương phản. Thì trong phần này khuyến cáo không nên dùng quá độ. Em biết quá độ là gì không ạ? Là kéo hết cỡ. Thì em nhìn cái này, cái trên là sáng, còn cái dưới là tương phản giữa màu sắc. Có cái màu gốc của em ấy là màu gì, bạn đẩy hết cỡ lên thì bạn sẽ thấy màu rất là kinh. Nhìn thấy không ạ? Nó sẽ làm trở về màu gốc của em. Ok, tôi giữ phím Am thì ở đây nó sẽ có chữ reset này. Nhìn nào, reset lại. Hiểu cái này chưa? Vậy thì trong phần này tôi chỉ cần chỉnh sáng tí. Thế được rồi. Thế thôi, chỉnh ít thôi, đừng chỉnh nhiều quá. Rồi. Cái đấy nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Ok, tôi chọn vào tiếp theo cái giá trị nữa. Thì ở đây nó có một cái gọi là exposure, chính là độ phơi sáng. Thì đối với những cái ảnh bị phơi sáng thì em phải kéo giảm xuống, thì tự nhiên cái độ phơi sáng sẽ giảm đi. Ví dụ trong phần này sáng quá, tôi sẽ cầm này kéo nhìn, em thấy ảnh tối hơn không? Và kéo hết cỡ này thì các bạn sẽ trở thành gì? Đúng chưa? Tối thui. Thì đây là một trong những cái giá trị là các bạn để cân bằng sáng tối và bạn chỉnh cái tấm ảnh của chúng ta có tốt không là do cái này. Nha, vậy thì các bạn nhìn này, ở đây tôi đã chia sẻ cho các bạn về cái cách gọi là chỉnh cho các bạn rồi, đúng không? Nhìn này chưa? Bây giờ tôi sẽ trình bày đến cho các bạn đó là hoa hậu. Đó là tại sao Ctrl M và Ctrl L thì Ctrl M này hơn hẳn so với Ctrl L. Các bạn đi Ctrl M. Ctrl M chính là chỉnh sáng tối. Thì bây giờ chúng ta cứ phân tích đã. Nhìn nhá, bật trở lại với cảnh gốc ban đầu. Em biết cảnh gốc ban đầu là cảnh gì rồi không ạ? Tôi chọn vào thư viện ảnh và tôi chọn vào Photoshop. Tôi sẽ chọn vào sửa ảnh. Tôi sẽ kéo xuống một tí. Các bạn có thấy là cái ảnh này chưa? Tôi sẽ nhân bản này làm 2 để cho ví dụ cho bạn biết. Đó là tôi chọn vào Image, tôi chọn vào Duplicate, cái này ra thành 2. Có 2 cái chưa? Và tôi chọn vào 2 cái cửa sổ để cho các bạn nhìn. Một cái bên này tôi sẽ dùng biểu tượng Image, tôi chọn vào biểu tượng Ctrl N và tôi sẽ chơi trò miến liền cho các bạn dễ nhìn hơn. Đúng chưa? Còn cái bên này tôi sẽ dùng Ctrl M. Thì cái Ctrl M nha, các bạn phân tích này, ở đây nó chia ra 4 cái ô số 1, ô số 2, ô số 3 và ô số 4. Nhìn nó 4 cái cột này chưa? Thì cái cột 1 nó tượng trưng cho một giá trị tối. Cột số 4 tượng trưng cho giá trị sáng và cột 23 tượng trưng cho giá trị trung gian. Thế thôi. Mà các bạn có nhìn thấy cái biểu đồ nó chạy từ đến đây không? Nó giống hệt như bên Ctrl L. Vậy thì chúng ta chỉ việc cầm cái đối tượng này, nhìn thấy chưa? Cầm này kéo vào đây này. Ok, và cầm cái điểm này kéo vào đây này. Hai cái này giống nhau, nhìn chưa? Ok, các bạn nhìn chưa? Nhưng cái này còn có thể thậm chí thắm hơn tí. Em nhìn hai màu khác nhau. Này chưa? Ok, hiểu cách chỉnh chưa? Cũng tương tự như vậy thì reset lại tí bảo là không, cái này không thể chỉnh miến liền được. Ok, tôi sẽ chỉnh cho bạn xem, tôi sẽ bỏ cái này đi nhá. Đây, tôi chỉnh vào này, chỉnh không phải chỉnh miến liền. Tôi sẽ chọn vào Image, tôi chọn vào đây và tôi chọn Ctrl M. Thì cái Ctrl M của tôi nó có giá trị là đây, tôi chọn cái này đúng không ạ? Red. Có nhìn thấy không ạ? Thì có phải là các bạn đồng ý tôi cầm cái kéo vào đây, rồi bạn cầm cái này bạn kéo lên đây. Có giống không ạ? Rồi ok, kéo xuống dưới nữa tôi sẽ chọn vào Green, tôi sẽ chọn vào đây, kéo vào đây. Tôi chọn này cầm kéo vào đây. Được chưa? Và cũng tương tự như vậy, tôi sổ xuống và tôi chọn cái cuối cùng là Blue thì tôi sẽ cầm vào đây, tôi kéo vào đây. Và tôi cầm vào tôi kéo vào đây. Được chưa? Vậy thì các bạn có nhìn thấy đây tôi cũng chỉnh như thế không ạ? Có giống nhau không? Cũng có thể chỉnh theo từng kênh được đúng không ạ? Vậy thì tôi sẽ chỉ cho bạn tiếp theo cái giá trị hơn để cho nó có thể blend màu xanh, ám xanh, blend màu ám xanh như sau. Nhìn nhá. Tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Tôi sẽ chọn vào ổ E và tôi chọn vào thư viện ảnh. Tôi sẽ chọn vào mỹ phẩm. Trong phần mỹ phẩm thì tôi sẽ kéo xuống.
Ok, tôi chọn một cái này trước ạ. Ctrl O tiếp theo. Chúng ta sẽ chọn R. Chúng ta sẽ kéo xuống. Ctrl O. Kéo xuống tí nữa. Cái này có thể các bạn làm cho ảnh viện áo cưới hay cái gì đó cũng rất là nhiều người làm. Ok, được chưa? Các bạn nhìn này. Trong phần này các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl G cho tôi một lớp, nhìn thấy Ctrl G một lớp chưa? Thì với cái này chúng ta sẽ chọn qua Image, chúng ta chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl M, thì ở đây nó có biểu tượng là Blend màu xanh. Nhìn blue chưa? Thế cái blue của chúng ta thì có phải là khi mà chúng ta nhìn vào thì có phải màu xanh nó sẽ đối nghịch với màu vàng không ạ? Nếu tôi cầm một cái nét tôi kẻ một phát ở giữa xanh và vàng thì có phải là cái công cụ màu chúng ta sẽ có cái bút này, nhìn thấy bút này chưa? Chúng ta cầm này kéo vào đây. Nhìn ta cầm nhá, kéo vào đây cho tôi ở giữa nha. Thì em có nhìn thấy chưa? Nó sẽ là xanh vàng chưa? Màu đây khá là cổ điển đấy. Và sau khi làm xong này tôi ấn ok, có hai cách. Cách thứ nhất, bạn muốn ám vàng, ám xanh này tôi chỉ cần giảm cái phin này đi thôi. Ok, các bạn nhìn chưa? Ảnh rất cổ từ ngày xưa đấy, nhìn này chưa? Ok, các bạn nhìn chưa? Để muốn cổ chứ ngày xưa nữa thì người ta có thể làm cho cái giá trị đó là nó hơi có tính chất hơi nứt ra một tí thì sao? Cái chất liệu xước nó có thể xước được một tí tại sao? Thì tại sao anh Khánh phải đi kiếm một cái hình ảnh đấy, thì tôi sẽ làm cho bạn luôn tới bến. Ctrl O, biệt động Sài Gòn đấy. Chúng ta sẽ chọn vào ổ E, chúng ta chọn vào background. Ở trong phần background thì chúng ta sẽ có làm sao ạ? Thư viện ảnh quên mất, chọn lại dùng xạ lên background. Trong phần background tôi sẽ có một cái phần texture và tôi sẽ kéo xuống cho các bạn. Cách này liên quan đến việc mà chúng ta chơi trò vui như này. Nhìn này, xước không ạ? Các bạn có thể kiếm cảnh xước được. Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và tôi sẽ ấn vào Ctrl V kép là tích cái này. Các bạn có hình nhìn này không ạ? Hình này của tôi bị xước đúng không ạ? Thì em biết là cái ảnh qua thời gian là người ta phải dùng này đúng không ạ? Tại sao tôi phải dùng chiêu này? Bởi vì là có những người ta chỉnh ảnh là qua cái thời trang, nhưng cái thời trang cái thập niên bao nhiêu. Em biết quảng cáo cho những cái dòng thời trang của cổ điển đúng không ạ? Người ta đang may những cái dòng đó. Ok, đây nhìn nhá. Thì ở đây người ta có vivid line. Vivid line là một trong những giá trị người ta gọi là nọc ghi. Và nọc ghi như này thì các bạn có thấy là tất cả những cái màu ghi xung quanh nó sẽ biến mất đúng không ạ? Nó chỉ tồn tại những giá trị và nó làm cho đậm màu lên. Màu đậm sẽ đậm hơn, màu sáng sẽ sáng hơn. Nên bạn sẽ chọn cái vivid line cho tôi. Bạn nhìn thấy màu đậm màu sáng hơn chưa? Nhìn này. Đấy, chúng ta phải hiểu, tại vì đấy là cái bài mà hôm trước tôi đã chia sẻ cho bạn rồi, đúng không ạ? Thì bây giờ người ta sẽ có một cái công cụ rất hay, đó là phần filter. Chọn vào Other và chọn vào phần High Path. Ở cách này nó sẽ làm cho rìa của cái cạnh của mép này nó sẽ sắc nét lên và nó sẽ loại trừ toàn bộ hệ thống màu trắng. Màu trắng sẽ biến mất, màu sáng sẽ biến mất. Tôi ấn vào đây cho bạn xem. Thì các bạn nhìn này, ấn ok. Các bạn có nhìn ảnh không không? Có nhìn cái ảnh này không ạ? Ok, vậy thì các bạn có thấy là cái ảnh của chúng ta cũ lại chưa? Nhìn thấy cũ lại chưa? Hồi xưa thì người ta làm phong cách, thì bây giờ nó phải mới lên đúng không? Tôi làm ảnh cũ lại. Đặc biệt nếu ảnh này bạn chơi hình tròn nha, Ctrl Shift U đi chưa? Biết Ctrl Shift U không? Ctrl Shift U. Ảnh giống ngày xưa không em? Và tôi nói cho bạn biết rằng là sau này chúng ta muốn làm được tất cả những cái ảnh mà dòng nó hơi cổ điển các kiểu đấy, chúng ta phải rất là hiểu về phong cách và cách làm nào. Đây là sự kết hợp. Chứ thằng Photoshop nó có sinh ra để mà làm từng cách nhỏ nhỏ này đâu, mà chúng ta phải hiểu về tính chất bản chất của nó thì chúng ta mới làm được. Ok, hiểu về cái công cụ M chưa? Đó là blend theo màu xanh. Tôi bỏ cái lớp trên cùng cho các bạn nhá, nhìn này, đấy, nhá, được không? Rồi bỏ qua này nhá. Vậy thì cũng là cái chiêu thức đấy. Nếu tôi chọn vào vivid line ở chỗ này thì làm sao? Nha, tôi bỏ cái lớp trên cùng nhá, em nhìn nhá.
thì tôi sẽ chọn vào filter, tôi chọn vào other và tôi chọn vào hai path này thì các bạn xem là ảnh nó sắc nét hơn nhá. Ok, nào xem có sắc nét không ạ? Nào trước và sau. Em nhìn chưa? Em nhìn chỗ tóc này, nhìn này. Em có nhìn thấy cái chi tiết của tóc nó sẽ tốt không ạ? Nên cái này nó thường thường là nhìn chỗ này nhá, nhìn chỗ này chưa? Để tôi tích vào đây. Nó làm rõ và nét của đối tượng em. Rồi xong chưa? Thì cái việc tôi vừa chia sẻ cho các bạn đó là cái Ctrl gì ạ? Đây, chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G, chúng ta ấn vào Ctrl M, image chọn vào Ctrl M đây ạ. Thì với cái Ctrl M này thì các bạn chọn vào cho tôi giá trị là blue thì tôi sẽ kéo từ vị trí này sang vị trí này đúng không ạ? Ok, nhìn này chưa? Thì khi tôi chọn vào Spotlight thì cái màu xanh nó sẽ ám vào khu vực màu tối và cái khu vàng nó sẽ ám vào khu vực màu sáng của bạn, nên làm da bạn sẽ ấm lên một độ. Ok, tôi chọn vào Spotlight, nhìn là trước và sau. Hiểu cái này không ạ? Ok, hiểu cái này chưa? Rồi, vậy thì cái Ctrl M sẽ giúp ích cho các bạn làm được cái điều mà tôi muốn, đó là blend màu theo kiểu màu xanh ám xanh, được chưa? Bây giờ tôi lại chỉ cho bạn tiếp theo một giá trị nữa là cái thằng Ctrl M lại hơn hẳn Ctrl N, nó lại chọn được khu vực để chỉnh sáng tối. Các bạn ghi đi, chọn khu vực chỉnh sáng tối như sau nhá, chọn khu vực chỉnh sáng tối. Đây ảnh này, nhìn này chưa? Chúng ta chọn vào image và chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta chọn Ctrl M đúng không ạ? Bạn có nhìn cái này có bàn tay không ạ? Nhìn có bàn tay chưa? Thằng bàn tay này rất khủng khiếp ở chỗ như sau, tôi kéo cho bạn xem, nhìn nhá. Cầm bàn tay chỉ vào đây, chỉ vào đây. Em hãy chỉ vào đây thì các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng chấm nó chạy trên cái dây chúng ta từ đậm đến nhạt không ạ? Nhìn chỗ này chưa? Và chúng ta xác định là chỗ nào là chỗ đậm và chỗ nào là chỗ nhạt, và chúng ta chỉ muốn là cái chỗ đậm mới đậm lên một độ thôi. Còn cái ảnh đẹp nữa rồi, được chưa? Cái người đẹp nữa rồi. Ok, vậy thì tôi sẽ chọn đây, nhìn thấy ảnh chưa? Tôi chỉ vào đây nhá, nhìn chưa? Tích một cái cho tôi cái. Nhìn tích chưa? Có nghĩa tôi chọn vào đúng điểm đấy rồi và tôi muốn chỉ này. Nếu tôi chỉnh thì cho chắc chắn chỗ này sẽ đậm. Thì ở đây người ta nguyên tắc như sau là tôi sẽ tạo ra 2 điểm chốt bên cạnh. Nhìn 2 điểm chốt chưa? Vậy thì có phải là chỗ này là đậm của game không ạ? Tôi cầm và tôi kéo xuống dưới. Nhìn này chưa? Bạn nhìn đây nhá. Ok, thì trước sau này. Trước sau nhá, nhìn này, F12. Ctrl Z lại. Em nhìn chỗ này chưa? Tôi sẽ chỉnh cho cái phần đậm chỗ này. Ok, bây giờ F12 lại nhé cho các bạn xem này. Ctrl M. Ở đây, chúng ta sẽ cầm vào cái bàn tay, chỉ vào khu vực màu đậm, chỉ vào đây, chỉ vào đây. Em chỉ cần cầm và kéo lên. Em có nhìn thấy cái giá trị mà tôi preview này trước này. Em có thấy tất cả những cái khu đậm nó sẽ đậm lên độ không ạ? Em có nhìn thấy không ạ? Vậy thì khi mà người ta chỉnh ảnh, người ta chỉnh rằng khu đậm lên một độ, khu sáng lên một độ là câu chuyện khác nhau. Nhìn không ạ? Đấy, thì đây là một trong những cái cách mà tôi đang chỉnh với cái Ctrl M, người ta sẽ làm được điều này. Thế vậy Ctrl M, Ctrl N thì Ctrl M nó hơn, đó là blend màu xanh, và phần thứ hai là nó chỉnh được khu vực màu xanh và tím vàng của các bạn. Các bạn hiểu không? Thậm chí là còn chỉ vào phần môi mà. Em muốn làm môi hồng đúng không ạ? Ok, image chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào Ctrl M. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng như sau là tôi chỉ vào phần môi. Nhìn phần môi chưa? Sau khi phần môi xong thì tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn vào màu đỏ. Thì có phải giảm cái này, nếu mà tôi tăng, tôi kéo này đẩy lên trên thì có phải đỏ sẽ đỏ, môi sẽ đỏ lên độ không ạ? Ok, tôi cầm này. Đây ạ, da hồng hào chưa? Ok, hiểu cách chưa? Và tôi chỉ vào cái vị trí cái màu đỏ đấy thì bạn cũng nhìn này, ở đây là người ta sẽ có bàn tay cho các bạn, chỉ vào màu đỏ như thế này thì nó sẽ đánh dấu lại cho bạn nhá, nhìn đánh dấu lại cho các bạn. Đấy thì đây là một trong những nguyên tắc mà người ta gọi là chỉnh sáng tối cho một tấm ảnh. Và hôm nay tôi đã đi qua được cái phần đầu tiên, đó là cái này. Các bạn nhìn chưa? Ok, buổi sau tôi sẽ dạy cho bạn từ đây cho đến đây. Và chúng ta sẽ đi hết tất cả những phần chỉnh màu đó để làm sao chúng ta đi kết quả chỉnh màu tốt nhất nhá. Ok, thì bây giờ tôi nói lại là vừa rồi tôi có nói tôi có thể dùng cái lệnh đấy cho một cái ảnh khác không? Được chưa? Tôi chụp cùng một thời điểm mà. Đây, tôi sẽ cho bạn xem chiêu thức F12. Các bạn có đồng ý với tôi là khi dùng F7 tôi ấn vào biểu tượng là image, tôi chọn vào đây và tôi chỉnh sáng tối cho nó tí. Ctrl L, tôi kéo này xuống tí là thiếu tối. Em có nhìn thấy tối chưa? Trước và sau xem lại nhá, trước này. Đấy, em thấy đẹp hơn chưa?
Được chưa? Rồi, cái này chỉnh làm sao? Kéo tôi hẳn xuống cho các bạn dễ nhìn hơn đã. Đây, trước và sau. Được chưa? Xong rồi nhá, ấn ok. Coi như đây là phần chỉnh màu của bạn rất là đẹp. Được không ạ? Thì các bạn có thấy là đây chỉnh trực tiếp, nó không có lệnh không ạ? Thì chỉnh nó sẽ bị sao? Chúng ta không tận dụng được. Thì người ta mới chơi một trò như sau là tôi sẽ chọn vào đây. Vừa rồi tôi vừa chỉ cho các bạn rồi, đó là chọn vào Ctrl và tôi kéo này đúng không em? Ok, xong chưa? Em có công nhận tôi có một cái lệnh này chưa? Thì người ta sẽ ấn vào cái lệnh đó. Dù cái lệnh đó có một lệnh hay là có nhiều lệnh thì bạn hãy dùng cái phương pháp như sau. Đó là tôi chọn vào nó và tôi chọn vào biểu tượng, đó là Ctrl G, là tạo ra một group toàn bộ hệ thống về chỉnh màu của em. Em dùng lệnh là Ctrl M, Ctrl N, Ctrl B, cái gì đó tùy em. Nhưng tóm lại cái group này sẽ tổng hợp tất cả những phần chỉnh màu của em bằng Ctrl G. Em có nhìn thấy Ctrl G cho em không ạ? Ok, vậy Ctrl G của em có phải là có cái phần chỉnh màu là Ctrl N không ạ? Có nhìn này chưa? Đồng ý chưa? Nhìn này, sổ xuống, em có thấy là đây là chính là cái phần chỉnh màu của em ạ. Và tôi muốn rằng áp dụng cái phần chỉnh màu đó cho một cái ảnh khác. Có được không ạ? Bây giờ tôi mở cái ảnh khác cho bạn xem nha. Ctrl O. Đây là chỉnh thông thường nhất. Tôi sẽ chọn vào ảnh tôi chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào gơn. Tôi kéo xuống một tí. Đây là một cái ảnh này. Các bạn nhìn thấy có hai cái ảnh nhá. Đây là ảnh 1 và đây là ảnh 2. Cứ coi như hai cái ảnh này chụp cùng một thời điểm, chụp cùng một không gian. Bây giờ làm nào là tôi chỉnh mất công cái này rồi tôi phải chỉnh cái này phải giống hệt như thằng này cơ. Thì người ta rất là đơn giản, nhìn nhá. Các bạn nhìn này, tôi chỉ cần chọn vào cái menu này. Nhìn cái group tôi chưa? Tôi chọn vào menu. Nhìn menu và sổ xuống. Ở đây nó sẽ có là duplicate group. Duplicate group là nhân bản cái group chỉnh màu đấy nên làm 2. Nhưng lúc này lại hỏi rằng là ông đang áp dụng cho ảnh nào. Thì các bạn có nhìn thấy cái ảnh bên cạnh tôi là tên là 411 đúng không ạ? Tôi sổ xuống, tôi chọn vào 411. Và lúc này tôi chỉ cần ấn ok phát thì ngay lập tức nó bốc toàn bộ cái chỉnh màu từ bên cạnh này vứt một sang cái ảnh 411 đây, mà không cần phải làm lại nữa. Thì đấy là một trong những cái cách chỉnh ảnh cũng khá là nhanh. Đây là cấp độ 1 thôi. Còn cấp độ 2 là action, là chỉ cần ấn F2 phát là tự khắc là chỉnh màu giống như cây 1. Ok. Và cấp độ 3 là ấn một phát là chỉnh được 1000 cái giống nhau. Nó có 3 cấp nhé. Ok. Vậy thì các bạn nhớ một điều rằng là sau này chúng ta dùng blend màu, em sau này là sẽ dùng rất nhiều cái đó. Cái blend màu em dùng cái đó thì em phải gom nó lại, và gom lại để làm nào để áp dụng cho thằng thứ hai mà cũng giống như tông màu đó thì phải farm ngay lập tức. Và người ta mới xin là cái câu chuyện là tôi phải đi xin những cái preset của các bạn, xin những cái chỉnh màu của bạn ngon rồi, tôi mang về tôi dùng cái của tôi. Cứ thấy cái màu đẹp là tôi lấy về để gì tí tôi đấy giống như tôi này. Ấn ok nhá, thử nhá, ấn ok. Cái này có hiện tượng xảy ra không? Như ông này có hiện tượng xảy ra, nó nhân bản một cái mới. Nhìn đằng trước và sau này, hiểu cái nhân bản chưa? Ok. Vậy thì đấy là cái cách mà các bạn chỉnh màu tự động không? Bạn hiểu cái cách chỉnh màu tự động chưa? Ok. Thì bài hôm nay tôi sẽ dừng ở đây. Còn cái đấy không chuyển sang group khác nữa này. Sao này không chuyển đến cái group khác? Em dùng là cái mặt toán cân. Nó bắt bảo là không qua nốt được sai. Để sao?